Kính chào quý khán giả đang theo dõi chương trình Gemstone Factory của Jenny. Vâng, và con trai của Jenny là Tiem, và Tiem cũng là một trong những juror. Và bây giờ ông làm quen đến với cộng đồng Việt Nam của chúng ta. Trước tiên Bich xin chào quý vị và hello to Tiem. Hello. Thank you so much for welcoming me. Audience, thank you so much for your continued love and calls after the shows. And we are glad to hear. And today, before we start, I would like to introduce our audience to one new thing. Okay. So, like you know, we give appraisal certificates out with everything which we sell. So, what we are trying to tell you is that these appraisal certificates are made in our lab. We appraise your jewelry for insurance purposes. We also help you, find out about what the stone is, how much the real worth could be. Because the value which you're getting here, especially even if you have bought things before, their value always grows with the time because of the stones, diamonds and gold which you have invested in. So what the service which we can provide for you is we can have the good picture of the stone. We can provide you the details of the jewelry or any piece or any stone or diamonds you want to have appraised, and then we can give you an insurance replacement value right here. So this can help you in peace of mind to know what you have. It's always good to insure your jewelry. It's always good to know what you have if you want to pass it on to the future generations, and just in general if you want to know if you made a good buy or not. Because usually whatever the things that you are selling here, you always get 4 to 5 time appraisals because that's what the value for replacement would be. Thưa quý vị, trước khi vào show thì Tiem muốn cho quý vị biết rằng là tất cả những cái gemstone mà quý vị mua thì ông ấy sẽ cho quý vị cái tờ certificate của cái gemstone. Nó là như thế này. Khi mà quý vị mua của Tiem thì có cái công ty gọi là xác nhận cho cái gemstone đó và được GIA credited đó, thưa quý vị. Thì khi mà quý vị mua thì quý vị sẽ an tâm. Thứ nhất là quý vị an tâm và quý vị thì tin chắc là quý vị đã mua một cái viên stone đúng nghĩa của nó, và nó là real stone, nó là thiên nhiên. Và đồng thời cái giá mà quý vị đã được sẽ được appraisal là tùy theo cái viên gemstone đó là cái gì thì cái giá trị nó sẽ nằm ở bên đây. Nhưng mà khi mà quý vị mua là quý vị mua với cái giá rất là thấp, bởi vì cái giá là cái giá theo cái công ty của ông đưa qua bên Hoa Kỳ đây để mà bán cho quý vị. Cho nên là khi mà quý vị mua là quý vị sẽ tin chắc rằng là quý vị đã mua được một cái món nữ trang gọi là những cái gemstone thiên nhiên, không qua bất kỳ một cái treatment nào. Và giả sử nếu có một cái treatment nào thì họ cũng sẽ ghi vào trong cái description này rất là rõ ràng để cho quý vị sẽ hiểu rõ hơn. Nhưng mà chắc chắn thưa quý vị là những cái gemstone mà ông bán cho quý vị đều là thiên nhiên và không qua bất kỳ một cái treatment nào với quý vị nhé. Và bây giờ với Trâm mời được quý vị cái món nữ trang đầu tiên đi. Rồi. Thank you. And with that, let's begin the show. We have got a variety of things today. We'll be starting off with number 1. It's a beautiful pendant, and let me take it out for you, please. This one is in 14 karat. This one is in 14 karat gold. It's a beautiful water sapphire, 5 carats. The cut is really good. The clarity of the stone is flawless. It's 4A in color. The specialty of the stone is that it's cut beautifully from all sides. You can see the proportion is perfect. It's set in a very beautiful mounting with about 55 carats, 0.55, I mean half a carat of diamonds right in there. And you can see the mounting is very well made. It's handcrafted mounting. It's a very beautifully made mounting. The stone with this color, it's difficult to find such a color stone. We are offering this piece for we are offering this piece for $888. The replacement value should be around $5,000, and you can try in the market even for $4,000. It's difficult to find such a good quality. Like when we talk about these stones which we have set or we are offering here, they're not only from our collections, but they're also a fruit of our labor. Like we worked really hard on finding the right rocks, right roughs, and then carve the stones out of there to make sure that they have the perfect light angle, and the shine, the color, the luster, everything should be perfect. So $888 is the price for this beautiful pendant.
Vâng thưa quý vị, ở đây đó ông vừa với Deep vừa mới cho quý vị nhìn thấy đây là một cái viên một cái gemstone rất là tuyệt vời. Qua cái bên chiếu qua hai người dùm chị nhé. Và cái pendant này đó nó gồm có là 1.7 gam vàng 14, rồi 5 carat water sapphire, và cái số hột xoàn chung quanh cái vỏ đó là chung quanh cái setting đó là 0.55 carat, e-color và internal flawless, và cái giá gửi đến cho quý vị là $888. Wow, thưa quý vị, ông nói rằng cái viên water sapphire này nó là một trong những cái viên rất là đẹp. Quý vị có thể nhìn thấy đó, có đi qua ánh sáng đó là quý vị có thể nhìn thấy cái viên nó màu xanh thẫm rất là đẹp, màu xanh thẫm rất đẹp, và nó được cắt theo cái dạng là emerald cut, và nó không có một cái tì vết thiên nhiên ở trong này nghe quý vị, nhưng mà nó lại là real sapphire nữa quý vị, water sapphire quá đẹp luôn quý vị ơi. Đó, đây nè. Rồi với cái viên mà viên water sapphire này đó là nó là hình chữ nhật, và cái setting của nó khi mà đeo vào rất là có duyên, và rất là họ làm rất là kỹ lưỡng. Ở trên cái chấu đó quý vị có thể nhìn thấy là cái chấu của họ là làm chấu lớn hơn nè, rồi để nó giữ chặt vào nó 4 cái góc của cái pendant. Đây thưa quý vị, rất là đẹp. Ra quý vị có thể nhìn thấy được cái đẹp của cái pendant này. Quý vị thấy không, biết châm ướm ở trên cổ nè, rất là đẹp, rất là có duyên luôn. Đó, bảo đảm là khi quý vị đeo cái này là quý vị sẽ rất thích, rất là tuyệt vời luôn quý vị. $888 và sẽ có giấy chứng nhận cho quý vị đầy đủ luôn quý vị nha. Đó, rất là đẹp, rất là tuyệt vời. Rồi mời quý vị và tiếp tục món số 2, number 2. Number 2 we have is in 14 karat gold in 1.4 grams. It's a beautiful bottle green color, emerald. It's 6 carats emerald with about 0.35 cents of diamonds in it. It's a beautiful piece. The piece has a lot of luster and fire in it. The color you can see the color is sparkling and it's flowing with water inside. When we say water inside, that means the luster is so good. It's always silky in nature. That's how good this emerald is. The price for this one is $1188. The retail price is somewhere around $6,000 to $7,000. The beauty of the stone is it's from Zambia. It's beautifully cut. It has all the luster and all the good characteristics of a great emerald. This one is again very well built, very well cut, has a lot of fire in it. Its shape is very desirable. It's oval shape, so you can wear it with most of your jewelry. You can wear it anywhere in the party. It's set in a very beautiful pendant. The pendant is nice. You can see even from the back it's been cut, handmade with details paid attention to. It's really nice piece. It's only for $1188, full with color and luster. Emerald pendant, $1188. Vâng thưa quý vị, cái viên cái pendant này đó nó được làm bằng cái viên emerald của Zambia. Cái màu xanh của nó là rất đẹp. Quý vị biết là ở trên thế giới đó là chúng ta có rất nhiều nơi có emerald, nhưng mà 3 nơi mà quý vị có thể biết được rất là nổi tiếng đó là của Colombia, của Brazil và của Zambia. Nhưng cả hai nơi, ở nơi cái chỗ mà Brazil đó thì hiện tại là không có, nếu mà có được thì bây giờ nó cũng là đã ô mai rồi, cho nên bây giờ nếu có nó thì nó đã lưu truyền ở trên thế giới. Kế đến là Colombia. Thì ở Colombia cũng rất nổi tiếng về emerald. Nhưng ở Colombia đó thì khi mà lấy những cái viên stone lên đó, trong từng cái rock ra đó, từ cái viên đá bự ra đó, thì họ phải đi qua những cái treatment, tức là qua heat, qua color để tạo cái màu sắc đẹp cho nó. Và khoảng 10 năm như vậy đó thì quý vị cũng phải làm color lại, mình phải treat lại nó một chút. Đặc biệt chỉ có cái Zambia. Thì Zambia đó thưa quý vị
nó là những cái emerald nó không chấp nhận bất kỳ một cái treatment nào hết. Từ nguyên thủy của nó là cái màu xanh như vậy, rất đẹp, rất là tuyệt vời. Thành ra khi mà quý vị mua emerald của Zambia là quý vị tin chắc là quý vị nó không có được không có bị một cái treatment nào hết, và sẽ có cái certificate cho quý vị rất là đầy đủ trên cái viên emerald này đó thưa quý vị. Cái viên emerald này á, nó là cũng là của Zambia, nó cũng chỉ là có khoảng là SI thôi, và trên đó nó là 1.4 gam vàng 14 nằm trên cái setting đó nghe quý vị. Rồi 6 carat emerald và cái số diamond setting around đó là 0.35 point, và cái giá tiền là 1.188 đô la. Rất đẹp luôn quý vị. Nó đến là 6 carat emerald. Cái độ đẹp của nó là cái độ trong của nó đó quý vị, có nhìn thấy không? Đó, cái độ trong của nó. Bởi vì tất cả những cái emerald đó nguyên thủy á, là nó đều là có những cái tì vết thiên nhiên trong đó thì nó mới là emerald, quý vị ha. Đó, thành ra khi mà quý vị mua sắm những cái emerald đó là quý vị sẽ nhìn thấy được những cái điểm như vậy. Đây là một cái pendant rất đẹp, bởi vì cái cluster, cái độ phản chiếu của nó đó quý vị thấy không? Đó, cái file ở cái lấp lánh của nó đó, và cái đằng sau nó được bọc rất là kỳ lưỡng luôn nè quý vị không? Vàng bọc rất là kỳ lưỡng. Đó, 1.188 đô la quý vị nha. Đó, cái này rất là đẹp, rất là có duyên luôn nè, đeo nhẹ trên cổ dễ thương không? Thà emerald cho những người sinh tháng 5 birthday ở May. Yeah, right. Đó, những người sinh tháng 5 là birthday emerald đó thưa quý vị. Cái này có duyên vô cùng luôn đó quý vị. Rồi tiếp tục cái món số number 3. Number 3 is a beautiful emerald again. The thing about this emerald is that the color is so good. The champagne green color. It's very difficult to find emeralds so good naturally, because nowadays with the mining going on and everything else, the color keeps on deteriorating in everything. Now we were lucky to find some roughs before, from which we were able to manufacture some lots, and out of those lots we kept the best pieces for our collection, which we are now offering at 1/3 of our cost, but at least 1/5 of the market price. For example, this beautiful pendant with 7 carats of an emerald in between. It's a very good size. The cut is very nice, the luster is very pretty, and the fire is very evident. It is surrounded by about 40.40 cents of diamonds, and it's again handmade mounting, beautiful mounting, and we have left space at the back so you can see the light can come through, because this stone is deeper in color. It needs light, and the light goes through it, which makes it even rarer and even special. This is in 14 karat gold, about 2 grams of gold in there, beautiful diamonds all around. It's from Zambia, a natural stone, just for 1288. Wow, đó quý vị. Deep vừa mới giới thiệu đến cho quý vị thêm một cái pendant emerald, và cái pendant emerald này cũng từ Zambia. Vâng thưa quý vị. Và cái nặng đến là 2.2 gam vàng 14, 2.2 gam vàng 14, và cái viên emerald này là 7 carat emerald, và chung quanh cái setting này đó là 0.35 point. Và cái vỏ này đó thì nó được làm bằng cái setting này đó, nó được làm bằng cái của Hồng Kông, rất là đẹp, rất là chắc chắn. Và cái số hột xoàn ở trên này là nó là e-color và internal flawless. Vâng thưa quý vị, đây là một cái setting cũng rất là đẹp với những cái viên, với những cái màu xanh của cái viên emerald, nó rất là đẹp luôn quý vị ha. Đẹp ở cái độ mà những cái cắt của nó đó, cái giác cắt của nó đó, chính những cái giác cắt này nó làm cho cái viên emerald này giống như là có lửa, rất là đẹp. Đây nè quý vị, với giá là 1.288 đô la, quý vị nhìn thấy không? Đó, 1.288 đô la. Cái này lớn hơn, nó đến 7 carat. Cái hồi nãy thì nó nhỏ hơn một chút, còn này lớn hơn, nó đến 7 carat. Nó đến 7 carat lòng quý vị, rất là đẹp luôn. Đó, thấy không? Quá đẹp không phải thưa quý vị, 7 carat.
emerald của Zambia, rất là tuyệt vời đó. Và chúng tôi sẽ gửi đến cho quý vị cái certificate của cái viên emerald này luôn. Thành ra quý vị mua là quý vị cứ an tâm, quý vị muốn trao đổi đều được cả quý vị nhé. Rồi $1.288. If you could just keep it there for a minute on your neck, please. Right. If I can just have the focus for a second. Yeah. This is what I would like to say. If you could have both of us in the focus, that this color, the light green color which you're seeing, this is the color of the rocks which is coming out right now because of the mining which has been prevalent for so long, and because of the greed of the human beings, we kept on digging. This is what has been left, or this color, the joycite color, is what you're getting in emerald these days, and they're trying to treat them to make the color natural. And when you look at this pendant, that's why you can see how beautiful and rare this color is. Wow, you said is right now the real rock, the emerald come out this color. This color, this is joycite. This is an old rock. Now they are supposed to be darker in color when they come out, so that when you made it, then you just open the fire and luster inside. But now this is the color, the light green color, which is coming out in emerald rough. Also, I have ordered a few roughs for a client, like you said, for our audiences, so that you would know different stones, different roughs, how they look for the future. But for now, I can tell you for sure that this is the color which is coming out in emerald rough. So getting this color is very rare. It is very precious to have this kind of color. Vâng, thưa quý vị, ông muốn Deep muốn cho quý vị biết là cái viên emerald như thế này đó, thì đây là một ví dụ. Cho ví dụ quý vị thấy khi mà họ lấy cái đá ở trong cái núi ra đó, thì nó có cái màu xanh đó như thế này rồi. Nhưng mà khi cái màu xanh này đó thì không phải rằng là cái màu xanh này đâu, quý vị có thể nhìn thấy cái đốm xanh xanh đó đó, nhưng cái đó mới là cái để mà họ cắt nó ra để mà họ lấy ra những cái viên emerald như vậy. Rồi khi họ lấy ra rồi đó, lúc đó họ mới bắt đầu họ sửa chữa, gọi là treatment ở trong đó, màu hay là cái gì ở trên cái emerald đó. Thì hồi trước đó thì cái emerald đó là khi mà người ta chưa khai thác nhiều đó, thì mình có thể tìm thấy được là gọi là bất kỳ chỗ nào gọi là có mỏ đó, người ta khai phá được đó thì người ta lấy. Về sau này khi người ta khai thác nhiều, tức là mình phải đi sâu hơn và nhiều hơn nữa thì lúc đó mới tìm được nó. Vâng, thì đó khi mà mình lấy ra đó thì không phải là nguyên thủy nó là như thế này, mà nó là một cái cục bự gì đó, rồi người ta mới cắt ra. Bên trong nó có những cái lõi. Những cái loại đó là những cái xanh xanh mà quý vị nhìn thấy cái chấm đó đó, những cái xanh chấm đó là những cái loại khi người ta cắt ra đó. Bên ngoài thì mình thấy vậy, nhưng mà khi cắt ra là bên trong nó có những cái loại, rồi người ta mới lấy ra, người mới cắt thành những cái viên emerald như thế này. Thank you. Wow, you can exercise to do that. Yes, that's how you can actually do the exercise. With the gyms closed, I think I'm going to have more rocks at home. I know. See, yeah. I think you can carry some rock like that. You go up and down, just do like this. Yeah, it's very heavy. It's very heavy. So moving on to number 4, we have a beautiful pear-shaped tourmaline. It's green color tourmaline, which is a rare color to find in tourmalines. When I say rare, it's because you can always find general colors, which is I would say pink color, like light pink color. You can find orangish color. You can find all vivid colors which are light. But this is dark green color. It has got, it's almost like severite. That's how beautiful it is. It's surrounded with diamonds, about 30 cents diamond. It's a 3.50 piece. Again, the beauty of the piece is the fire and the luster and the way we cut it. When you cut it in pear shape, you lose the most weight, but we wanted to make sure that you get the best piece out of the whole rock, the big rocks which you know how big they are, but then from there to make a perfect piece which will shine like this, without the light, with the light, however it is, to make sure that it has the great color, the great clarity, and the weight size. We try to make it as light as possible for our clients to make sure that they don't have to overpay it. So we make sure that we do these things and they take things out of from a collection which we can offer to you at a really, really great price. This is only for $788. Oh wow, quý vị, cái viên trên màn ảnh đó là quý vị nhìn thấy á, nó là một cái viên green tourmaline, mà cái viên tourmaline này nó là natural, nó không qua bất kỳ một cái treatment nào cả, nằm trên một cái setting nặng 2 gam vàng 14. Thưa quý vị, nặng 2 gam vàng 14.
Rồi cái số hột xoàn mà viền chung quanh đó là 3 carat rưỡi, 3 carat rưỡi thưa quý vị. Không, 0.30 số hột xoàn nằm chung quanh là 0.30 carat. Rồi e-color và internal flawless. Cái viên tourmaline này đó là 3 carat 50. Mà Điếp vừa giới thiệu để cho quý vị là khi mà cắt một cái viên gemstone mà để tạo nó thành một cái viên cái dạng pear shape như thế này đó thì tốn rất nhiều đá, tốn rất nhiều đá nha quý vị. Nhưng mà khi mà đã tạo ra được một cái như vậy cho một cái màu sắc nó như thế này thì đương nhiên người ta phải làm theo những cái nghệ thuật đó mà thôi. Vâng thưa quý vị, với cái giá là 788 đô la. Đây thưa quý vị, dễ thương chưa? Cái viên green tourmaline rất là đẹp, cái này natural. Và khi quý vị mua cái này sẽ có giấy chứng nhận của GIA chứng nhận cho quý vị luôn, giấy GIA graded cho cái công ty để mà là chứng cho quý vị làm giấy chứng nhận cho cái viên gemstone này. Rất đẹp, quý vị thấy không? Cái màu đẹp, thiệt là đẹp luôn. Cái lửa này quý vị thấy cái lửa nó không, nó nháy rất là đẹp phải không quý vị? Mà đằng sau nó bọc rất là kỹ lưỡng luôn, quý vị thấy đó, rất là đẹp ha. Với giá là 788 đô la. Rồi, cảm ơn em. Moving on to number 5, we have another tourmaline. It's green tourmaline again. This one is emerald cut. The beauty of the stone, it's cut, which is really nice, brilliant cut. Then we have the clarity, which is flawless clarity. Then we have the color. The color is subtle. This one is subtle green color. This one gives you more light than the darkness. This one gives you a sense of fleshiness sometimes when you wear it, because it has got that good of a fire around it. It has got around 0.30 carats diamond around it in 14 karat gold, and made in a beautiful handmade mounting for $788 only. The appraisal price is going to be around $5,000 on this one. Wow, thưa quý vị, đây là một cái viên tourmaline nữa, nhưng mà cái viên tourmaline này, rồi chuyển hình qua cái hình đi em. Cái viên tourmaline này nó rất là đẹp luôn, nằm trên một cái vỏ vàng nặng đến là 1 gam 80 vàng 14. Cái viên tourmaline này là 4 carat, được cắt theo cái dạng emerald cut. Cái setting nó là 0.30 carat diamond, e-color và internal flawless. Đây là một cái viên emerald rất là đẹp. Cái viên này đó, cái viên tourmaline này đó, cái viên tourmaline này phải nói rằng là nó cắt theo cái dạng emerald cut và nó không có tì vết thiên nhiên bên trong nghe quý vị. Nó không có tì vết thiên nhiên bên trong, rất đẹp. Và cái độ quý vị có thể nhìn thấy cái độ trong suốt, tức là quý vị có thể nhìn trên mặt, nhìn qua cái viên emerald để quý vị có thể nhìn thấy được cái phía dưới của nó, cái bề mặt phía dưới của nó là cái gì, quý vị thấy không? Rất là đẹp. Thành ra khi mời quý vị nha, với cái này, với cái giá là 788 đô la, phải nói là rất đẹp, đẹp lắm luôn á quý vị à. Cái này mà với cái setting này là setting của Hồng Kông, cho nên những cái viên hột xoàn được set rất là đẹp. Đó, đây quý vị, rất là đẹp luôn nè quý vị thấy không? Looks beautiful, crystal clean, very flawless. Clean, yeah. It's a flawless piece. Ông nói rằng cái miếng này á là cái đồ đẹp của nó là ở cái chỗ là flawless. Nó là flawless, tức lên cho nên khi cái gemstone này quý vị có thể nhìn xuyên thuốc vào bên dưới đáy. Nó có gì quý vị như thế có thể nha. Bây giờ với Trâm để vậy là quý vị có thể nhìn thấy được này, cái độ trong sạch của nó này, quý vị thấy không? Đó, nó đẹp như vậy đó. Nên nếu nó có cái vết, những cái tì vết thiên nhiên là quý vị có thể nhìn thấy ngay luôn. Tại vì cái máy ảnh của cái người chụp này rất là rõ luôn đó quý vị. Đó, quý vị nhìn thấy rõ, rất là rõ luôn ha. Đó, 788 đô la. Quý vị đeo một cái sợi vậy dễ thương không? Rất là sang. Phải nói sang lắm đó quý vị. Nó mời quý vị ha, mình không phải tốn nhiều tiền mà mình có thể đeo một cái miếng rất là sang như thế này. Quý vị cứ mua rồi mai mốt quý vị gặp một cái biết đâu là quý vị gặp một cái cặp bông như thế này, mình mua mình cứ từ từ mình tìm thế nào là chẳng có ha quý vị ha. Rồi, cảm ơn quý vị nhiều lắm. Qua món kế tiếp. Moving on to next one, we have the beautiful ruby light tourmaline, the ruby light stone with a beautiful cut, emerald cut shape.
really good clarity, it's flawless clarity, very good fire and luster. The color is pinkish, it's darkish pink, which gives you the vividness of the color. This looks like ruby. It has got really good luster. It looks expensive. It's not really expensive with us because it's just for 988. It's a 4.25 carat piece, about 4.25 carat piece, which is rare to find in such good clarity, with such good cleanliness inside. Flawless piece with a lot of fire, handmade mounting. Again, these pendants are all handmade. We decided to mount them in these handmade pendant because these are from our collection. These are really beautiful pieces, and this one is 4.25 carat ruby light tourmaline at just 988. Vâng, thưa quý vị, đây cũng là thêm một cái pendant nữa. Cái pendant này đó nó gọi là ruby light. Cái màu này là cái màu đẹp nhất của cái ruby light, tức là darker pink, tức là cái màu pink mà nó đậm đà đó quý vị. Đó, cái màu pink rất là đậm đà. Và nhìn á, quý vị nhìn thấy cái độ đẹp, cái độ óng ả của nó đó. Thành ra khi mà quý vị nhìn thấy nó rất là nhìn thấy nó giống như very like rất là giá trị, rất là cái giá trị. Vâng, thưa quý vị, là chỉ bởi vì cái độ đẹp của cái màu của cái ruby light này, nó là màu hồng sẫm, darkest pink, có nghĩa là màu hồng sẫm đó quý vị. Đó, rất đẹp luôn. Thành ra khi mà quý vị đeo cái này, quý vị sẽ rất thích. Với trên đó nó là tourmaline, ruby light. Yeah, it's not written there. Sorry, it's ruby light. Ruby light. The group is tourmaline. The stone. 2 gam vàng 14. Cái viên ruby light là 4 carat 25 và cái vỏ là 0.35 point diamond, e-color và internal flawless. Đây, đẹp chưa? Đây quý vị, Bích châm gợi đến cổ, để đến cổ này, quý vị nhìn thấy đẹp chưa? Trên cổ Bích châm nè. Bây giờ mà quý vị tìm, phải nói rằng là đây là những cái kiểu cách mà mình đeo vào nó vừa tầm cái cổ nè, nó vừa sang, nó vừa đẹp. Khi mà mình đeo những cái như thế này, phải nói là quý vị sẽ rất thích, là bởi vì cái đồ sang đẹp của nó. Mình chỉ cần như thế này thôi quý vị ơi. Tại vì sao? Tại vì khi mình đeo một cái gì đó trên cổ mình á, mình đâu cần phải là nó thuộc loại nó gọi là to quá, nó rườm rà quá, nó cũng không có phù hợp để mình đeo mỗi ngày. Chính ra đeo như thế này nó rất đẹp, mỗi ngày mình mặc với cái outfit nào trông cũng đẹp và sang trọng quý vị ha. $988. Thank you, cảm ơn em trai. Next one we have a beautiful cushion cut emerald. This one I have to speak about the pendant first because it has got about 1.25 carats of diamonds in it. The diamonds are beautiful. The stone was cut small because the rock didn't have that much potential apart from one stone. So it was about, I think, about 80 carats of rough, from which we made a 2.25 carat of an emerald. That big of a rock, you made that small of an emerald because you want to have the color this one has. It's from Zambia. The luster it has, the fire it has, that's what you want in stones. So when we talk about the jewelry which we have, most of the jewelry, we collected it on the basis of the cut, color, clarity, and you know, the kind of luster they would possess, how good the quality would be. It's top of the line piece made in a very beautiful mounting. This mounting was again handmade, picked from an auction, and has more than 1 carat of diamond in it. It's in 14 carat gold for just 888. It's a beautiful piece. Yeah, thank you. I think you have some phone call. Sorry? Yeah, I think you have some phone call. Oh, sure. Yeah. Thank you. Yeah. Vâng, thưa quý vị, cái pendant nằm trên màn ảnh đó rất là đẹp. Nó là cái setting của nó là 2 gam 85 vàng 14. Cái viên emerald này đó nó là 2 carat 25. Và cái số diamond trên cây vỏ đó là khoảng 1 carat diamond, e-color, internal flawless. Và quý vị có thấy được rằng với cái viên emerald này là 2 carat 25 này đó, quý vị có biết rằng là với nguyên cái viên này thôi đó là nó phải là một cái rocks á, là phải độ 80 carat đó mới cắt được cái viên này thôi. Đó, vâng thưa quý vị. Đó lý do tại sao gemstone nó mắc tiền, chỉ bởi vì những cái lý do đó. Cái thứ nhất. Cái thứ hai, cái màu sắc.
bởi vì mỗi một cái màu sắc nó quyết định cái giá trị của cái viên của một cái viên gemstone đó. Cái màu sắc là quan trọng nghe quý vị, và cái độ cứng của nó. Cho nên khi mà giới thiệu đến quý vị tất cả những cái gemstone thì những cái người như Tiem đây hoặc như Jenny sẽ giải thích cho quý vị rất là rõ ràng và tường tận. Và khi quý vị mua cái pendant này thì quý vị cũng sẽ có cái certificate mà đã có GIA credited quý vị nha. Rồi đây, trên cổ Bích Trâm này, cái này đẹp chưa? Phải nói là hấp dẫn tuyệt vời đó. Nếu mà quý vị đeo một cái viên emerald nhỏ nhỏ và hai cái hàng xoàn hai bên như thế này, quý vị có đồng ý là Bích Trâm là quá đẹp không? Đó, nhìn rất là sang. Mình chỉ cần nhẹ nhàng thế này thôi mình đã thấy đẹp và sang rồi, chứ đừng có nói là phải đeo chi cho nó to. Quý vị mua cái này rồi mai mốt biết đâu quý vị lại tìm thấy được có một cặp bông. Thật ra quý vị là có từ từ quý vị sẽ sắm thành một bộ, đúng không? Đó, $888 rất là đẹp, làm cắt theo kiểu emerald cut, đúng emerald cut đó thưa quý vị. Rồi, cảm ơn em. Moving on to the next stone, before we move on to it, I would like to just show our viewers a little fact. So when we cut from a rock, there are always two different sides you can cut it. Like the most stones you have seen are faceted from the top side, and that's how you set them in the jewelry. But some of the stones, like moving on to our next piece, that's what I would like to tell you. They demand to be cut differently. This stone was cut from this angle, but from the jewelry perspective, this was the best angle. So we made checkers cut at the back. We made the pendant like this, so you can actually see it's a mountain of good luck. Actually, it's a small beautiful piece which has got really great fire. It's a citrine. It's about 20 carats of citrine. So usually people would make it like that with a big bucket out on the back, and then you can wear it like this. But this is how you wear it. Wow. Because the luster and the fire is most at that side. So it has to be cut like that so that we can make sure that we can see the fire reflecting from every corner. You can see the golden yellow color, the yellow golden color, which is equivalent to a sapphire color sometimes, that you can see beautifully reflected through this stone. And when you wear it as a pendant, it would be a statement piece. You can wear it as a statement piece. You can wear it to a party and it would, you know, attract the attention towards you immediately. It's just for $988. Vâng thưa quý vị, ở đây đó quý vị có thể nhìn thấy được rằng cái viên đây là một cái viên citrine, mà cái citrine này nó đặc biệt đó là đây là một cái kiểu mà design, mà tại sao họ làm thế này? Họ làm thế này chỉ bởi vì á, khi mà những cái giác cắt cái mặt sau của cái viên citrine này đó, chính cái giác cắt đó nó tạo ra những cái tia phản chiếu khi mà nó đi qua ánh sáng hay là tiếp xúc với ánh sáng. Thành ra đó, ở cái viên citrine này đó quý vị sẽ nhìn thấy được là một cái viên citrine gọi là real citrine natural, không qua cái treatment nào hết. Nó là 19.3 carat citrine, 20 carat citrine. Và cái vỏ đó, cái đường viền của cái này là 1 gam 93, và cái giá gửi đến là $988. Đó quý vị có thể nhìn thấy được tại sao mà cái viên này nó cắt theo cái dạng như vậy, tức là đằng sau nó giống như nó giống như cái bánh ú. Quý vị có thể nhìn thấy giống cái bánh ú không? Trên tay của Bích Trâm nó giống cái bánh ú nè. Đó, cái đằng sau đó quý vị nhìn thấy trên cái màn ảnh đó, nó chạy như vậy đó. Đó, quý vị nhìn thấy cái độ cao của nó không? Mình có cảm giác nó giống như cái bánh ú đó. Đằng trước mặt á thì nó phẳng nè, mà phía đằng sau nó giống như cái bánh ú nè, quý vị thấy không? Đó, nó đẹp vậy đó. Hay là mình nói kim tự tháp đi cũng được đi. Cái này đó nó sẽ phản chiếu cái ánh sáng lên trên cái bề mặt khi mà mình đeo. Đó lý do mà tại sao mà họ làm như thế này. Họ cắt và họ làm cái vỏ như vậy. Quý vị thấy đẹp chưa? Đó, nó đẹp á, là ở cái viên gemstone, chứ không phải là bởi vì cái vàng hoa hòe hoa sói ở chung quanh. Mà ở đây đó, bởi vì cái công ty này gọi là Gemstone Factory, cho nên đó, họ mới show cho quý vị thấy cái đẹp của cái gemstone nó như thế nào. Đó, nếu mà quý vị mua những cái gemstone mà real gemstone đúng thì quý vị sẽ thấy cái độ đẹp lắm. Những cái người như Tiem, như Jenny,
Quý vị biết không, khi họ nhìn thấy viên gemstone và đẹp đó là họ mê quá trời mê luôn đó quý vị. Đó cái mặt sau, bây giờ cái đây mặt trước nè. Đó, với cái mặt trước là khi quý vị đeo á là nó sẽ như thế này. This is the front. Oh, that's the front. The pointed thing is the front. Oh, the point is the front. That's the design, because that's how we wanted to have the maximum fire go through it. Đó, cho nên cái mặt trước á nó nhọn lên như vậy đó quý vị. Nó giống như kim tự tháp, giống như cái kim tự tháp hay điều quanh đú. Thì cái nhờ cái đó nó mới bắt ánh sáng. Đó quý vị thấy không? Đó, còn cái mặt flat á nó là phía đằng sau để nó dựa lên trên cái người của mình. Đó, đẹp không? Rất đẹp luôn ha quý vị. Dễ thương quá. $988 có certificate credit cho quý vị nhé. Rồi, cảm ơn quý vị. Thank you. Now moving on to our next piece. We encourage our viewers to Google the name of the piece. It's carnelian. Carnelian, it's a beautiful piece. It's orange in color. It's difficult to find, about 16 carats. It's always difficult to find even 5 carats plus of carnelian in this big size. Even 5 carat plus is difficult to find. It has got really good color. The luster is very fine. You can see the fire inside. It's made in 14 karat gold of about 2.50 grams of gold, and it's just for $988. The price in the market is priceless, because even if you try to find it at about, I would say, $1,000 a carat, you would not be able to find such a good piece with such a good size. The size and the weight are really, really important in this one, because carnelian is very difficult to find in big sizes. It is a rare piece for just $988. Rồi, vâng thưa quý vị, đây là một cái viên nó gọi là fire opal. It looks like fire opal, but it's a much rarer stone. Carnelian. Vâng thưa quý vị, hồi nãy đó Bích Trâm vừa mới nhìn một cái đó thì Bích Trâm guess nó là fire opal, but ông nói là nó không phải fire opal, nhưng mà nó là chameleon. Chameleon là một cái loại gemstone mà nó có carnelian. Yeah. Cái carnelian này đó nó có cái màu cà rốt, cái màu đỏ cam rất đẹp. Mà hiếm khi để quý vị có thể tìm được một cái viên gemstone, real gemstone mà có cái màu đỏ cà rốt này. Thông thường ra mình hay có mình cái san hô đó, san hô nó gọi là cái gì nhỉ? San tiếng gọi là you know the one in the color like this in the ocean, coral. Nó gọi là coral, tức là san hô đó. Đó quý vị, thì nó có cái màu như thế này. Nhưng mà cái này nó không phải san hô, mà nó là gemstone ở trong núi, ở trong vách núi á. Rồi quý vị, người ta mới đào được những cái mỏ, ta lấy nó ra, nó mới có cái màu thế này. Và người ta cắt được những cái giác này để tạo nên cái màu rất là đẹp. This is the front. Another, the fronts that it's different, because every stone is unique. Yes. You have to make sure that you're cutting it right. Because the picture we took was from the other angle, but this is the real angle. You see the color? Yes. It's the Miranda color. It's so nice, orange color. It almost matches with your dress right now, but it's orange and your dress is red. But it looks so beautiful and vivid right now. In the first time I saw the carnelian. Yeah, I know it's difficult to find. $988 quý vị, không phải dễ. Where does it come from? Where does it come from? Carnelian has different origins. I mean, it's difficult to say because it's very rare in the world. Very rare in the world. So to track from which mine it came from, it's difficult to say. It was in our, it was in our collection. So what we do is every week we go through our collection, make sure we find something unique. Yes. So I found this, so we wanted to show our viewers this is so beautiful. This is some kind of a natural gemstone which exists. It's difficult to find even on Google. And if you see the images, even in images, you won't see a piece like that. Quý vị biết đây là rất là hiếm khi để mà tìm được cái viên mà carnelian màu này. Bởi vì ngay cái collection mà Jenny và đã nghiên cứu, đã đi tìm để làm mà mấy chục năm trôi qua, thì rất lâu thì mới cũng có được những cái viên carnelian này. Cho nên với cái màu sắc mà đỏ cam màu cà rốt này là cái màu đẹp nhất của cái carnelian. This is the
the best colors of The best carnelian? color for carnelian, and it's very rare to find size. Wow, but carnelians have a different color too, or just only this See, color? every stone which exists in the world might have different colors, because of the mineral structures. Yeah. When we identify a stone, what we look at is the mineral composition. So it's very much possible that a stone with a different color but same mineral composition as carnelian may exist, but it's very difficult to find. Wow, quý vị biết trong câu hỏi rằng là cái viên carnelian này nó có màu khác không? Thì ông nói là tùy theo cái mỗi cái sự gọi là kết hợp để nó trở thành một cái viên như thế này trong lòng đất thôi. Nhưng mà có một cái đó là cái màu này là cái màu đẹp nhất của carnelian, mà trước giờ khi mà ông làm về cái vấn đề gemstone ấy, thì cái carnelian này ông chỉ thấy là chỉ có màu như thế này, và cái màu này là màu đẹp nhất của carnelian đó thưa quý vị. Và cái giá tiền là $988 là quý vị đã sở hữu một cái viên gemstone rất là đẹp, rất là tuyệt vời. Với cái kiểu mà design này đó, thì khi quý vị đeo vào đó, quý vị sẽ thấy rất là thích, chỉ bởi vì nó đơn giản nhưng mà nó show được cái viên đá màu lên, nó show được cái viên đá quý lên, nó đẹp như thế nào. Rồi, cảm ơn quý vị nha. Moving on to the next piece, number 10. Like I was telling our viewers that when we are looking at a stone to classify it, to give it a name, we don't just look at the color. The next one I'm about to show you is kungsai. It has purple color. It looks like iolite. It might look like amethyst, but the mineral composition, it's different, the chemical composition. So the mineral particles which are present inside determine what kind of a stone are we going to label it as, the hardness of the stone. We are trying to compile a course in which we can teach our audiences or viewers to how to identify these things by themselves. But for now, from what we have learned from GIA, we can do it ourselves, and we try to do it the best. It's a 10 carat kungsai in 2 grams gold. This is a rare stone again. Like carnelian, it's difficult to find the rocks for it. It's very difficult to find a clean piece, and a 10 carat piece, it's almost near impossible to find. So this one is a very well cut, a rare kungsai which is 10 carats in size. And again, all the pieces which we have are from 15-20 years ago, so we might have different big pieces coming in, but they again from our collection, it's very difficult to replicate or reorder these pieces. It is only for $1288, while the market should be around $10,000-12,000. Wow, quý vị ơi, cái viên mà quý vị nhìn thấy trên màn ảnh đó cũng là một cái viên rất hiếm, một cái viên gemstone rất hiếm, nó gọi là kungsai. Mà cái kungsai này đó thưa quý vị, khi mà người ta tìm ra được cái viên này đó là người ta rất là happy, chỉ bởi vì thứ nhất cái đẹp của cái màu kungsai này. Cái màu này là cái màu light pink, mà quý vị có thể nhìn phớt thì quý vị nghĩ rằng nó nhớ là pink sapphire. Looks like pink Look sapphire. like pink sapphire. But, đó, nhưng mà lavender sapphire. This one is it gives you the pink glimpse. Yeah, it's pink. actually the lavender color. Yeah, tức là nó giống như là nó gọi là lavender. Lavender sapphire. Lavender look like lavender sapphire, nhưng mà ở đây là cái viên này nó là kungsai. Và cái kungsai là một trong những cái viên đá quý mà cũng hiếm khi là họ tìm ra được cái màu như thế này. Khi mà họ trong cái mining á, mà họ đào ra được á, thì quý vị biết không, nhiều khi cả là mấy trăm gọi là kg đá hay là cả ngàn kg đá, nhiều khi á, như vậy đó mới lấy ra được á, mấy cái viên như thế này mà thôi, chúng có nhiều đâu quý vị. Ở đây cái viên kungsai này đó, nó là có họ they have a same name with the in chemical name, what they call. That's what it's called. No, it's not beryl. The group is undetermined as of now, but the name of the stone, the name of the variety, variety is kungsai. So kungsai. when you say it, the variety is kungsai, sometimes it's difficult to classify the mineral group. So, mineral group too. So like we have group which is beryl. In beryl we have aquamarine, and then we have emerald. So it's a group and then the variety. So the variety in this one we can call it kungsai. See, quý vị thấy không? Nó khi mà nếu mà mình nghiên cứu về đá màu đó, thì quý vị sẽ thấy rằng là cái sự kết hợp, cái trao đổi chất hóa học ở trong lòng đất, khi mà cái volcano
tức là cái lòng đất, cái chất nham thạch ở trong lòng đất nó nổ, nó phúng lên á, thì nó qua từng cái lớp tầng địa chất, nó stay ở đó cả triệu năm, rồi cái trao đổi hóa chất từng cái tầng địa chất trong cái lòng đất đó, nó mới tạo ra được những cái màu sắc của đá quý như thế này đó quý vị. Cho nên cái này sau khi người ta thử nghiệm, ta lấy được những cái viên đá này, người ta đưa vào để ta thử nghiệm, thì người ta mới biết được cái chất hóa học của nó và đặt tên cho nó. Vâng thưa quý vị, cái đó là cái hay ở điểm đó. Và cái này là is the front or the back? This is the front. The flat in the front. Flat in the front. That stone was a rarity. Otherwise we always have the flat. Giá là $1,288. 10 carat kunzite. 10 carat kunzite trên một cái vỏ vàng 2 gam vàng 14. Cái viên này đó, bây giờ nè, Bích Trâm để thế này thôi, tức là không có qua một cái đèn cái chiếu gì hết, mà cứ để bình thường thế này. Quý vị nhìn thấy cái đồ chiếu của nó, mình có cảm giác giống như là pink lavender sapphire, hoặc có thể mình nhìn có thể giống như là viên kim cương nữa. Similar like diamond too. Similar, right. It looks similar to that because of the fire. Bởi vì cái độ chiếu của nó, cái độ lấp lánh của nó đó quý vị. Cho nên nhiều khi mình mới nhìn mình cứ tưởng rằng là một viên kim cương màu hồng hay màu lavender, hoặc là cái viên sapphire. Đó, cái đẹp của những cái loại này nó là như vậy đó thưa quý vị. Từ từ đó, Bích Trâm hy vọng rằng là quý vị sẽ hiểu nhiều hơn và sẽ thích thú khi mà quý vị mua cho mình những cái gemstone như thế này. Đẹp lắm đó quý vị. 1.288, bây giờ quý vị cứ nghĩ đi, 1.288 mà quý vị mua với có cái giấy tờ certificate, và khi quý vị bán lại, quý vị có thể upgrade lên một cái lớn hơn, hoặc là nó có thể một cái kiểu cò nào đó mà quý vị ưa thích, thì công ty vẫn làm cho quý vị được đó, mà quý vị không phải bị trả 10%, 20% hay là 30% gì hết, mà họ sẽ gọi là upgrade lên cho quý vị nhé, và không có phải trừ cái tiền stocking fee gì hết, và chắc chắn là họ sẽ dựa trên những cái giấy tờ mà họ đã bán cho quý vị trước đây và cái certificate mà quý vị đã có về cái gemstone, và họ sẽ trao đổi với quý vị. Cho nên xin quý vị cứ theo dõi, và quý vị thích thì quý vị cứ ra để mà ngắm nghía những cái gemstone mà quý vị ưa thích, và quý vị mua cho mình cái gemstone quý vị nha. Rồi, và bây giờ qua món kế tiếp nào. Và next one. Next one is our jade pendant. This one we bought from an auction. It's an antique piece. I mean, we say it's antique because we bought from the auction. When they told us it's antique. We can appraise it, and we can appraise it. It's beautiful. It's beautiful. You can appraise it for at least $9,000. Wow. It has got this beautiful pendant, little pendant in between, which is in 14 karat gold. And then you see the flower and the shape. It's been cut perfectly. It's hand cut, not machine cut. It's rare to find a jade of this quality and, you know, such age and such beauty. So it's a beautiful piece, so only 1188. It's about 30 carats of jade. So, you know, the jade itself is at least $5,000 in the market for right now. But what we are offering is far less. We are just offering at 1/3 of our cost, which is 1188. It's a beautiful pendant. And Ms. Tram will show you in a bit. Real Burma jade, right? The mines are undetermined. Yeah. Again, because you have to do extensive testing for that. Yes. But it's real jade. Yeah, real jade. Okay. Vâng thưa quý vị, đây là một cái design, phải nói là một cái design rất là antique, mà khi mà người ta làm cái người ta đi mấy cái chỗ auction đó, và người ta tìm được những cái món nữ trang như thế này. Đây là một cái chiếc lá, hay giống như là một cái hoa, mà phải nói là hoa lily đó quý vị. Một cái hoa lily, và giữa cái hoa lily này á là một tượng, để Bích Trâm xem coi, là tượng Đức Mẹ, tượng Đức Mẹ, một cái tượng Đức Mẹ gọi là Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp. Đây là tượng Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp, làm trên một cái này là vàng 14 thưa quý vị, nặng 1,8 g. Rồi cái jade này đó thì total cân là khoảng 30 carat jade.
Với bên chỗ công ty của Danny đó thì tất cả những cái gì gọi là gemstone thì họ tính bằng carat. Đôi khi quý vị mua những cái vòng cái ngọc gì của chết đó, cẩm thạch đó, quý vị nói ô giá vậy như vậy, nhưng mà thật ra đó những cái mà khi mà Danny, công ty của gemstone mà họ collect được những cái này trong những auction đó, là họ phải qua những cái xét nghiệm nhiều để mà họ thử, thì họ sẽ cho quý vị biết rất rõ rằng là nó đến từ đâu cái viên cái ngọc này. Mà đây là một cái real chết nha quý vị, biết trong soi, biết trong sấy cái đồ trong và những cái sớ đá của nó đẹp lắm quý vị. Rồi cái giá nó là 1.188 đô la. Cái sớ đá quá đẹp luôn quý vị. Đó. Và quý vị không có cái thứ hai là bởi vì đây là một cái kiểu mà quý vị sẽ không tìm thấy cái thứ hai. Bởi vì cái này họ collect được, họ trong cái auction đó, họ mới tìm được cái như thế này, đẹp chưa quý vị. Đó, giữa là tường. So beautiful and elegant. Giữa là tường Đức Mẹ Hằng Cứu Giúp đó quý vị, đẹp không? Rất đẹp luôn. It's a vintage collection piece. Nó là cái kiểu mà vintage, và họ đã collect được từ lâu. 1.188 đô la quý vị nhé. Rồi. The next piece we have again is in jade. This design is very pretty. It's based on the royal designs of ancient years. It has got really good diamonds. It's got about, I would say, about half a carat to 1 carat diamonds in it on the base and on the side, on the top. And it has got 2 beautiful jade balls made in a beautiful design. You can wear it to the parties, you can wear it in your daily purpose. It's light, it's beautiful, and it's just for $288 for the whole piece. Rồi, đây thưa quý vị, lại thêm một cái pendant nữa. Mà cái pendant này đó, nó là 2 cái viên ngọc mà nước lý. 2 cái viên ngọc nước lý này đó được kết hợp lại với một cái vỏ vàng nối với nhau. Trên đó là vàng 18 nặng đến 4 gram, và hột xoàn trên cái này đó là 0.30 carat với cái giá là 288 đô la. Dễ thương lắm quý vị ơi, 288 đô la. Đeo một cái này cũng quá là xinh. Mà cái viên ngọc xanh này đó quý vị có thể thấy được là nó để cái này, cái dây này hơi lớn. This a little too big for this. Yeah, it's okay. You can just show it like that. I know it's a specific design, so it has sometimes it has to take a. Đây nào quý vị, cái này nó như thế này trên cổ bên trong đó. Tại vì khi quý vị phải luồn cái sợi dây qua bên đây nè, đó, mà cái sợi dây này hơi lớn thành là không có luồn được, nhưng mà để như thế này quý vị, đẹp không? Màu xanh lý rất là đẹp ha quý vị. 288 đó, em đánh rồi đó, 288. Rồi, cảm ơn quý vị nhiều lắm nha. Đó, đẹp ghê hồn. Rồi, cảm ơn quý vị nhiều lắm. Moving on from our pendant section, now we move on to our rings. We have got a 14 carat gold ring with a beautiful emerald cut emerald. It's a champagne green color, bottle green color, sorry. It's a bottle green color, it's a beautifully cut stone. The Zambian stone, again, like I said, it's very difficult to find such a deep and dark color these days. It's nearly impossible to find it naturally, and this one is a natural piece with beautiful baguettes diamond all around. The weight of the baguette diamonds is about 0.30 cents. The emerald is of 3 carats. The emerald, with the color and the fire and the luster it has, the kind of quality it possesses, it could be not found for at least $7,000 to $8,000 in the market. And right now the whole ring we are offering only for $788. It's a beautiful piece, and when Ms. Tram would show you would see how the dark color still resonates light from inside. You can see that the stone does not go dead. It's alive. It's beautiful. It has got all the lusters and everything inside it. It's a beautiful piece for just $788. Yeah, đây thưa quý vị, cái viên này đó, một cái chiếc nhẫn rất là đẹp emerald, nó được kết hợp trên một cái vỏ, rồi mỗi một bên như vậy nó có 4 cái viên emerald, 4 cái viên hột, 1, 2, 3, 4, 5 cái viên hột xoàn baguette,
mỗi bên là 6. Và cái viên emerald này phải nói là một cái viên rất đẹp. Cái viên này màu xanh thẫm của Zombie nha quý vị, cái màu xanh thẫm rất là đẹp luôn. Cho nên khi mà quý vị đeo cái này đó, quý vị có thể nhìn thấy được cái màu xanh đúng nghĩa của nó, cái màu xanh lá cây rất nhìn nó đeo vô rất là xinh, rất là nhẹ nhàng quý vị nhé. Với cái giá là $788 thôi. Thưa quý vị, 2,5 gam vàng 14 trên cái ngón tay. Em có thể cho một cái ngón tay chỉ chút xíu đó, đây nè, đó để quý vị có thể nhìn thấy rất là đẹp. Đó, nó là như thế này, nó vừa tầm trên cái ngón tay của mình thôi. Đó, quý vị thấy không? Đẹp chưa? Đó, nó vừa tầm, nó không có cao quá, nó cũng không có gọi là lớn quá. Có đôi khi có nhiều quý chị em thích đeo nhỏ nhỏ trên tay gì đó, để có một cái chiếc nhẫn ở trên tay nó gọn gàng vừa đẹp. $788. Rồi, cảm ơn quý vị. Thank you. Cảm ơn em. The next one which we have, it's a bicolor. It's a very rare, very unique piece. It's a bicolor tourmaline. It has got two colors, LX tourmaline. You can see the two colors right inside. It's made in a beautiful 3D 18 karat mounting of 2.40 grams of gold in it. The stone is 5 carats and it has got about 1 carat of diamonds in it. This beautiful piece, the bicolor tourmaline, is known as Alex tourmaline. Alex tourmaline, yes. Because of alexandrite. It shows the property, it displays the properties of that stone. Alexandrite, as you all know, changes color very, very vividly. This one has got two colors which you can see in different light. You can see the two colors up and down right there. It has got about 1 carat of diamonds made in a beautiful 3D mounting. It's handcrafted 18 carat 3D mounting, beautiful from all sides, and the stone is pretty as well. This is only for $788. The market price, the appraisal value should be between $6,000 to $7,000. Vâng, thưa quý vị, rồi quý vị biết là cái chiếc nhẫn này nó gọi là Alex tourmaline. Tại sao nó gọi Alex tourmaline? Bởi vì khi nó đi qua ánh sáng đó, quý vị có thể nhìn thấy 2 màu hoặc 3 màu ở trong cái viên Alex tourmaline này. Ở đây đó quý vị có thể nhìn thấy được nó có một cái màu xanh, rồi cành của nó là nó tự nhiên là mình nghiêng cái ánh sáng cái mình thấy giống như là một pink lavender, right? I can see the green and then I turn orange. The pinkish orange. You can see it correctly. I thought it looked like the pink. It looks like pink, but pink orange, right? Pinkish orange, yes. Đó, thì quý vị biết alexandrite là một cái viên gemstone, 1 carat của nó mắc gấp đôi tiền 1 carat diamond. Quý vị có biết không? Đó, rất là mắc. Cho nên với cái viên gemstone này nó có 2 màu, thế nên nó gọi là alexandrite, nó gọi là Alex tourmaline. Bởi vì nó là một cái viên tourmaline, nhưng mà nó có những cái màu khi mà quý vị chuyển cái gemstone này qua những cái góc độ ánh sáng khác nhau thì nó sẽ có những cái màu sắc khác ở trên đó. Cho nên nó mới gọi là Alex tourmaline. Và cái giá tiền là $788. 5 carats Alex tourmaline trên một cái vỏ Hồng Kông 2 gam 40 vàng 18. Và cái số hột xoàn nằm trên cái vỏ là 1 carat nước e-color và internal flawless. Cái này là của vỏ Hồng Kông và vỏ mới, cho nên là khi mà quý vị mua đó là quý vị enjoy, là quý vị sẽ có một cái certificate như thế này nhá. Đây, quý vị sẽ được một cái certificate để nói rõ cái giá trị của cái viên này như thế nào. Và Bích Trâm để cái ngón tay này luôn trên cái giấy để cho quý vị có thể nhìn thấy cái chiếc nhẫn trên cái như thế nào. Quý vị thấy đẹp không? Đó, cái chiếc nhẫn nó đẹp như thế này đó quý vị. Và quý vị sẽ có một cái giấy chứng nhận như thế này của công ty đó gọi là gem&minerals Incorporation, right? Và đằng dưới trên cái góc bên đây nó có GIA credit. Đó, quý vị nhìn thấy không? Đó, thành ra quý vị sẽ an tâm là quý vị có mua được một cái gemstone là đúng nghĩa và natural. Và chúng tôi, công ty có thể trao đổi với quý vị, gọi là sau quý vị xài một thời gian, quý vị muốn upgrade lên
rồi họ cũng sẽ upgrade cho quý vị mà không phải mất một cái stocking fee nào hết. 10, 15, 20% như các nơi người ta đã từng làm với quý vị. Nhưng mà công ty Gemstone Factory họ sẽ không làm như vậy. Và quý vị an tâm, bởi vì gemstone theo thời gian, gemstone, những cái gemstone đá quý, đá màu này theo thời gian nó sẽ tăng cao, cái giá trị của nó sẽ tăng cao quý vị ơi. Mời quý vị ha. Cảm ơn quý vị nhiều lắm. Thank you. That all sounded lovely. Thank you so much. Right, and now we go to number 15. Number 15 is a bottle green tourmaline color. Hello. Hello. Dạ, khỏe không? Dạ, bây giờ đang bán hàng, có mua hàng không? Đang bán hàng. Rồi có gì coi hàng nha. Rồi sẽ gọi lại. Rồi, cảm ơn. So, number 15 is a bottle green tourmaline color. This tourmaline looks like emerald. It has vivid luster. It has got really, really good color, and the depth is so good that you can see how well it's been cut. If you can focus on the ring, please. Rồi bây giờ em chiếu qua cái tay của ông dùm. Okay, so you can see the depth I was talking about. It's set in a beautiful 18K 3D mounting, and you can see how beautifully the depth has been cut. So the stone was cut in a way you don't have to. We didn't go for saving the weight. We went for the maximum light to shine through the stone. So you can see the color when I turn it towards your screen. Now you see the color which is coming through it. If you were to, be greedy and make stone which is heavier and trying to make more money, then the stone's beauty would have been lost. So we always go for the quality over quantity, and this ring proves it. It has been set in a beautiful 18K mounting. The diamonds all around, about 75 cents of diamonds in it. The color and the clarity, it's flawless AAA 4A color, and it's only for 788. Again, if you were to try and find a natural piece like that, and that's what I would like to emphasize on. No treatment, natural piece, the value goes really, really up. What we do offer is we always offer a trade up to our audiences, our clients, because we are confident we're selling at 1/3 of our price. So we can always sell it for profit anywhere we have to, but here we are trying to introduce ourselves, and we are trying to make new clients, trying to make new friends, and make sure that you all enjoy and cherish the collections which you have collected. So we are trying to sell it only for 788. The market value is well around $7,000 for this one. Rồi, vâng thưa quý vị, đây là một cái chiếc nhẫn mà phải nói rằng là trên một cái vỏ Hồng Kông, mà cái vỏ này là vỏ 3D. Cái đẹp của cái viên này đó, nó là một cái viên tourmaline mà cái màu xanh này đó, người ta gọi là cái gì? Hồi xưa quý vị có biết là người ta gọi là cái màu xanh ve chai không? Đó, cái màu xanh này nó đẹp mức độ như vậy đó quý vị. Cái màu xanh ve chai tức là nó có màu lá cây. Cái đồ sạch, cái đồ đẹp của nó đó, nó là một viên gọi là không có tì vết, và nó được cắt theo cái dạng emerald cut, trên một cái vỏ vàng 18 nặng 2 gam 4. Which one? This one, it's this one. This one This one you're wearing still. Yeah, right. Sorry. No worries. Trên một cái vỏ vàng 18 nặng 3 gam 6. Rồi cái viên tourmaline này đó thưa quý vị là 3 carat, số hột xoàn 3D trên cái vỏ nó là 0.75 point, e-color và internal flawless, với cái giá là $788. Quý vị có biết rằng là khi mà quý vị có được cái viên mà tourmaline đúng cái màu ve chai này đó, hiếm lắm quý vị, rất hiếm khi mà có. Bởi vì á, khi mà cái viên tourmaline nó thơn ra được cái màu như thế này đó, nó phải qua một cái trao đổi hóa chất trong cái lòng đất với một cái nồng độ nóng ở trong cái lòng đất á, nó như thế nào nó mới ra được cái màu như thế này quý vị ha. Thành ra khi mà những cái nhà mà gemstone á, mà khi họ mua được những cái vóc đá bự đó, họ đem về họ cắt ra mà họ nhìn thấy được những cái này họ thích lắm, là bởi vì họ biết được rằng cái giá trị, cái màu sắc của cái viên gemstone nó ở đâu.
Thành ra khi mà quý vị mua những cái gemstone này thì chắc chắn là quý vị sẽ rất happy dần dần. Tại vì Deep nói rằng là muốn đến với cộng đồng người Việt của chúng ta, cho nên gửi đến cho quý vị cái giá thật là rẻ, chỉ có 788. Nhưng mà khi mà quý vị mà có được cái certificate, cái người appraiser đó, người ta sẽ cho quý vị biết rất rõ cái giá trị của cái viên gemstone, nhiều khi nó mấy ngàn đô la lần chứ không phải mấy trăm như thế này đâu nghe quý vị. Thành ra cái certificate này nó là một cái tờ giấy giống như là cái birth certificate vậy đó, nó đầy đủ với những cái chi tiết của cái viên gemstone, của cái nhẫn, nó gồm có những cái gì nó nằm ở trên đó, và GIA credited, cho nên quý vị an tâm, rất là an tâm. Đây trên cái ngón tay của Bích Trâm đây, quý vị có thể nhìn thấy cái chiếc nhẫn này quá đẹp không? Đó, nó vừa tức là nó không lớn lắm để mình có thể đeo mỗi ngày, quý vị có thấy không? Đó, mình có thể đeo mỗi ngày rất là đẹp. Nó vừa, nó khéo. Mà các cô trẻ bây giờ thích đeo đơn giản thì nói nghe quý vị, đó, họ chỉ thích đeo như thế này chứ họ cũng thích đeo gọi là rườm rà lắm đâu. Bởi vì cái thế hệ trẻ bây giờ đó là họ theo cái kiểu đơn giản hơn, cho nên ông đã chọn lựa hay là Deep đã chọn lựa những cái màu mã đơn giản, bởi vì Deep cũng là một người trẻ mà, thì họ cũng thích những cái kiểu đơn giản. Thành ra khi mà quý vị mua, quý vị sẽ rất là enjoy khi đeo những cái như thế này. Rồi, cảm ơn quý vị nhiều lắm. Thank you. It's a pleasure. Next one is a beautiful 3D designed checker skirt, water sapphire, 6 carat cushion cut, the checker skirt on the facets. It's a beautiful ring. The water sapphire is of iolite group, and the trade name for this one is known as water sapphire. It looks like sapphire, like blue sapphire. Again, the stone is cut flawlessly. It is internally flawless stone. It's a beautiful piece with beautiful cut, color and luster all around. The diamonds are about half a carat diamonds in this 18K mounting, 18 carat gold, 3D styled mounting, beautiful stone, perfect for parties and occasions, only for 888. It's a beautiful piece. Đây thưa quý vị, cái chiếc nhẫn này đó, phải nói rằng là thêm một cái chiếc nhẫn, nó gọi là water sapphire. Và cái viên water sapphire này đó, cái giá cắt của nó gọi là checker cut, trên một cái vỏ vàng của Hồng Kông, vàng 18 và nặng 3 gram, 6 carat water sapphire, và cái số diamond trên cái vỏ nó là 0.50 point, e-color và internal flawless. Lại thêm một cái chiếc nhẫn water sapphire. Quý vị có biết là tại sao nó gọi là water sapphire? Chỉ bởi vì khi mà quý vị nhìn vào đó, quý vị có thể nhìn see through, là quý vị có thể nhìn xuống như cái đáy á, mà quý vị nhìn khi mà quý vị di chuyển đó, cái tay á, hoặc là đi qua cái ánh sáng, quý vị các cảm giác như có cái nước ở bên trong đó, cho nên nó gọi là water sapphire. Còn cái màu sapphire đúng nghĩa đó thì nó là màu đậm, cho nên mình không thể nhìn see through được. Nhưng mà water sapphire thì mình có thể nhìn thấy từ trên mặt xuống như cái đáy. Cái đó là cái điểm đặc biệt. Với cái giá là 888 đô la, và cái viên này là flawless luôn. Cái viên water sapphire này nó cũng là flawless. Quý vị sẽ không có nhìn thấy cái tì vết ở trong cái viên water sapphire này. Rất là đẹp quý vị nha. Với cái giá là 888 đô la. Đây trên ngón tay của Bích Trâm, quý vị nhìn thấy có phải là đeo một cách rất là dễ dàng, dễ chịu không? Nó chỉ có như thế này thôi. Lớp trẻ bây giờ chúng ta là đeo thêm, ngay cả bây giờ Bích Trâm mà đeo nhẫn, Bích Trâm cũng thích vậy. Đeo đơn giản vậy, thứ nhất là không có vướng, thứ hai tự nhiên cái tay mình nó thấy nó hay hơn là đeo một cái thiệt là to đùng ở trên cái tay. Đeo trên tay được, to lớn được, nhưng mà khi mình tiệc tùng này kia đó, mình đeo, còn bình thường đó mình đeo thế này đẹp nhất. 888 đô la quý vị ha. Rồi, cảm ơn quý vị nhiều lắm. Đó, đẹp chưa? Rồi, next one. Next one, before we go to the next one, I would like to show my viewers a little bit this, if I may have the focus please. So the next ring is Tanzanite ring, but before we go to the ring, I would like to tell you, like what we have always showed to our viewers, what we have right now is from this part of the rock. Like millions of years, when rock form, the rough forms into the volcanoes in the center of the earth, they all come up, and when they come up,
there are two different varieties. One variety is this crystal clear variety, which used to be in abundance before, when we used to mine less, didn't have so many equipments, and people only mined what they needed. We had the great quality. So the gemstones which we are showing to you right now are of this quality, or the topmost quality, because they've been collected 15, 20, 30 years ago. Right now, all you see in the market is this quality, the bottom quality which is coming in the market. They're trying to treat it, make sure that it looks like natural color, but it's not natural, and the cleanliness, the clarity, it's all in the top, which is almost gone now. It's really hard to find that kind of quality anymore. And I showed you this because now the next piece which I'm about to show you has beautiful color, and you see the clarity. The clarity is topmost, top of the line clarity, which you can see how beautiful it looks in such a nice mounting, and the color and the clarity looks amazing and flawless. And that's why this ring is rare. That's why I would like to show, that's why I keep on saying that they're one of a kind. This one is only for 888 with the ring. This is about 4.25 carats of emerald. You cannot find the emerald itself for 4,000, oh sorry, tanzanite. You cannot just find the tanzanite itself for about $5,000 in the market by the current price. It's a natural piece with no treatment to it. It's a natural piece. Tanzanite. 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 From the movie Titanic. Right. See? Quý vị biết không? Đây là một cái viên Tanzanite, và quý vị nhìn thấy đó, cái Tanzanite đó nó là đứng cao hơn là sapphire. They are more valuable than the sapphire. They're more valuable than sapphire. They're even more valuable than diamonds at times. Yes. If they have the right cut and the clarity. That's all. Quý vị biết Tanzanite đó, nó là cái giá trị của nó còn cao hơn sapphire, còn cao hơn blue sapphire, thưa quý vị. Và chỉ có một cái nơi ở bên châu Phi có cái Tanzanite này. They from the African Tanzania. Đó, cho nên nó gọi là Tanzanite. Thành ra trên thế giới chỉ có một nơi này nó có cái này thôi. Quý vị nhìn thấy đẹp không? Ở đất nước châu Phi đôi khi mình hay từ nói chứ, đất nước châu Phi khi họ gọi là chỉ có nắng nóng và sỏi đá. Thế mà sỏi đá là mà ra được những cái gemstone này cũng là trời cho, có đúng không quý vị? Cho nên ở Tanzania đó, nó có độc nhất là cái loại này, nó gọi là Tanzanite. Và cái giá trị cũng như là cái đẹp của nó cao hơn sapphire. Và đây là một cái viên Tanzanite ở cái độ cắt của nó đó. Thưa quý vị, nó là một cái viên nó cắt theo hình chữ nhật, flawless và emerald cut. Cái flawless ở đây là quý vị có thể nhìn sâu vào, quý vị có thể nhìn sâu vào dưới đáy đó, đó là quý vị có thể nhìn thấy được ngay. Cái vỏ vàng này là của Hồng Kông, 2g7 vàng 14. Cái viên Tanzanite này nó nặng đến là 4 carat 25. 4 carat 25, và cái số diamond chung quanh nó là 0.75 point, e-color và internal flawless. Phải nói rằng là cái chiếc nhẫn này rất đẹp. Ai mà kén đó thì cái chiếc nhẫn này rất là xinh ở trên ngón tay. Bích Trâm bảo đảm luôn, giá là $888. Bích Trâm bảo đảm với quý vị là khi quý vị đeo cái chiếc này quý vị sẽ rất thích, là bởi vì cái giác cắt của nó nè, và nó setting nó vừa tầm ở trên cái ngón tay của mình, cho nên khi mình đeo thích lắm quý vị. Đó, quý vị thấy cái màu của Tanzanite, cái màu xanh tím, mà khi người ta nói đến Tanzanite người ta hay nhớ đến cái đôi mắt màu tím của cái người nghệ sĩ gọi là Elizabeth Taylor, có đúng quý vị? Chỉ có độc nhất một mình bả trên thế giới này, như có một mình bả có cặp mắt màu đỏ thôi, không ai có hết quý vị. Bây giờ ta đang cố gắng ta tìm thêm một người thứ hai để có cặp mắt màu đỏ đó quý vị. Không biết con cháu của bà có hay không. Vâng thưa quý vị, với cái giá là $888, đẹp chưa quý vị? Đẹp lắm luôn á. Thật ra mời quý vị nha, để rồi quý vị cũng sẽ có được cái certificate do GIA graded cho cái credited cho cái này. Rồi, cảm ơn quý vị nhiều lắm. Next one. Next one is a very romantic stone. This is golden garnet or hasselnite. It is the color of beautiful sunsets. If people love sunsets, it has got that kind of fire, like the fire you see on the water when the sun is setting down. You see that beautiful orange color,
You see the beautiful golden color. This is a golden color garnet, or known as hassonite. Yeah. It's a beautiful stone. It's set in 14 karat mounting with about 1 carat of diamond around it. It's a beautiful mounting, and the stone is even prettier. The stone can remind you of a beautiful sunset. It can remind you of beautiful fires, like the volcano eruption fire, like, you know, the lava fire, which is so pretty to look at. People have lava lamps at home. Yeah. This one is a living lava lamp in itself, and the mineral is so good. The color, the cut, the clarity, they're all superb, AAA, brilliant color. So this is only for 1188. It's a 5 carat hassonite. The market price would be at least $5,000 to $7,000 with the ring, the beautiful ring itself. Just the ring itself, this kind of mounting you would find for at least $1,000 itself. Just the mounting by itself. So the whole ring right now we are offering at $1188. It's a beautiful, beautiful piece. Wow. Why they call it hassonite? Hassonite. Hassonite is from garnet group. Yes. And the variety is hassonite. When garnet goes golden color, we call it hassonite. Oh, really? Like the green burial is emerald. Yeah. That's how it is. Thông thường ra đó quý vị, cái garnet á, quý vị nhìn thấy á là nó màu đỏ đầm đúng không? Nhưng mà ở đây cái màu này đỏ này nó có một cái màu đỏ cam, đỏ hồng. Cho nên nó gọi là hassonite. Mà cái hassonite này đó, khi mà quý vị tìm được những cái viên mà nó ra được cái màu thế này đó, cũng hiếm lắm chứ không phải là dễ mà tìm được ra những cái màu sắc như thế này quý vị nhé. Rồi ở đây cái viên này đó, nó cũng là flawless luôn nha quý vị. Nó còn là flawless luôn, nó rất đẹp. Cái màu này là cái màu đẹp lắm luôn á. Trên một cái vỏ hồng công, vàng 14, nặng 3 gam 6, 5 carat hassonite và 1 carat diamond e-corner và internal flawless. Trên cái vỏ này rất đẹp. Đây thưa quý vị, cái vỏ này, và quý vị nhớ là khi mà sửa làm cắt nhỏ xuống cho quý vị thì là free, nhưng mà khi mà quý vị muốn làm rộng ra thì phải ép thêm vàng, thì quý vị chỉ trả tiền vàng mà thôi quý vị nhé. Và cái sự mua bán trao đổi thì quý vị cứ gọi đến cái số phone trên màn ảnh đó là 626 922 4789, thì ở đó công ty sẽ giải thích cho quý vị một cách rõ ràng tường tận. Và nếu quý vị có cần đến cái Bích Trâm giúp cho một chút xíu nào đó thì Bích Trâm cũng có thể sẵn sàng để giúp cho quý vị. Và bây giờ đó, đây trên có ngón tay của Bích Trâm nè, là $1.188 cho một chiếc nhẫn hassonite. Quá đẹp quý vị. Phải nói rằng là cái hassonite nó real color, cho nên nhìn vô nó chiếu, rất là chiếu quý vị. Tại vì trước đây mình nhiều khi mình không biết cái giá trị của cái gemstone, của đá màu, cho nên mình coi thường. Nhưng mà bây giờ quý vị có thể nhìn thấy được cái đẹp của cái gemstone, nó thiên nhiên, nó đẹp như thế nào, quý vị thấy không ha. $1.188. Rồi, cảm ơn quý vị nhiều lắm. Cảm ơn em gái. Đó. Moving on to the next piece, number 19. It's a beautiful mounting, 18 karat gold, 3D mounting, and the center stone is a lovely ruby light. Wow, it is ruby light. Remember I showed you the patparasha color? This has the pink and orange going for it. It is equivalent to a sapphire in quality. It's a beautiful piece. It's emerald cut, 5 carats in 18 karat mounting with about 1 carat of diamonds around. Beautiful ring with dark pink color and really good color and luster. It is again made to perfection. If I can have the focus, please. Now you can see right here. You see the depth of the stone. It's beautifully cut. It sits on the mounting pretty. It would look pretty on your hand when you would wear it, and you can see the pink orange color right in it. Right there. Right there. Đó. Vâng thưa quý vị, đây là một cái viên nó gọi là ruby light. Quý vị cũng đã biết rồi, tại sao nó gọi là ruby light, đúng chưa? Thì ở đây đó, cái màu pink của cái viên này nè, và cái độ trong của cái độ trong của cái viên này nó rất đẹp. Quý vị có thể nhìn từ trên mặt xuống dưới đáy,
nó gọi là flawless đó quý vị. Cái giá trị của cái viên ruby light này đó là ở cái màu. The values of the ruby light in the market. Yeah, in the market, and then but the values of that because the color and the build of the stone. Yes, the value is because of the beautiful color it has, which is equivalent to sapphire color, and the brilliant cut in the light. See, not every stone is capable of emitting that much light. Only the top of the top stones can do that. Yes. And only selected few have the capability of generating that much color with the fire. So ruby light has really good pink color along with the fire, and it comes in variations like sapphires. So this ruby light is dark pink color with orange shades in it. That makes the value up, and that's why the value in the market. Yeah. Vâng, thưa quý vị, đó ông mới giải thích lên một lần nữa. Cái đẹp của cái ruby light là nó ở cái điểm là thứ nhất là cái màu, cái độ đẹp và cái từ flawless của nó. Nói tóm lại nó là như vậy. Và cái cắt của nó là khi như thế này, qua cái giác cắt của nó sẽ tạo ra cái nó là brilliant color. Nó chiếu sáng, nó phản chiếu cái tia, nó rất là đẹp. Nó đẹp của cái ruby light là ở cái điểm đó, và cái này nó không tì vết ở bên trong, cho nên không có tì vết natural, tì vết ở bên trong, cho nên nó rất là đẹp ở cái điểm đó. Thưa quý vị, giá là $988, quá đẹp. $988 quý vị thử nghĩ đi. Nguyên một cái vỏ hột xoàn như thế này nữa của Hồng Kông nữa. Cái này, cái vỏ hột xoàn Hồng Kông này rất là đẹp, mà đeo vô nó vừa sát sao ở trên cái ngón tay của mình, đẹp ha quý vị ha. Đó, cái màu ruby light này, pinkish orange, right? Like pat parasha. Like a parasha, right? Like a pat parasha. Pat parasha. Pat parasha. There you go. Paparasha. Okay, I have to learn more the stone language. Yeah, I know. See, the audience, we want them to know that whatever they are looking to buy or they are looking at your show is one of a kind thing. Yeah. To have a Patparasha sapphire level ruby light, it's very rare. Yeah, đó. Thành ra khi mà phải nói rằng là nhìn cái viên này đó, quý vị sẽ nhìn thấy cái độ đẹp của cái viên, cái độ trong suốt của cái viên ruby light này. $988 và quý vị sẽ có cái certificate đầy đủ quý vị nhé. Rồi, thank you. Now the next one is a checkers cut ruby light. It's a ruby color which is closer to the color of a ruby. It's light pink, but still with a darker shade. It's lighter than the one which we just saw, but it had the orange shade in it because of the mineral composition. This one has all pink tone in it, beautiful hue. It is made in 18K gold, 3D mounting. It's a beautiful piece with 5 carats of ruby light in between with checkers cut to make the light go through. Yeah. It is only for $1188. The market, the appraisal price is going to be around $6,000 to $7,000. It's a beautiful piece. Wow, đây thưa quý vị, trên màn ảnh đó là quý vị có thể nhìn thấy một cái ruby light. Mà cái viên ruby light này nó không phải như cái viên hồi nãy. Cái viên này nó có màu pink. Nó có một cái màu pink và they call it dark pink, right? The one which you showed before was pinkish orange. Pinkish orange. This one is mid dark pink. Like this one is pink, but darker pink. Darker pink, yes, right. Cái này á, cái viên ruby này rất đẹp quý vị. Nó cái này nó có một có nói gọi là natural, thiên nhiên, tì vết thiên nhiên bên trong, nhưng mà cái viên này đó, nó natural darker pink rất là đẹp. Vâng thưa quý vị, trên một cái vỏ Hồng Kông với những cái 3 gam vàng 18, 5 carat ruby light và hạt xoàn là 1 carat, e-color và internal flawless. Trên một cái vỏ như thế này, quý vị có thể nhìn thấy cái viên nó tự nhiên nó trông nó rất là xinh xắn và có giá trị trên cái tay của mình. $1.188. Cái này riêng đối quý vị có biết không, do có những cái viên ruby mà quý vị đã mua ở trên nhiều khi ở nơi các cửa tùy theo cái cửa hàng nào đó quý vị mua, thì có nhiều nơi họ nói rằng là cái ruby light họ không có bảo đảm nó real ruby, cho nên họ chỉ có bán cái vỏ. Nhưng mà với công ty Gemstone Factory thì họ sẽ có giấy tờ chứng nhận cho quý vị đó là real ruby, hoặc là ruby miếng điền, hoặc là ruby light như thế nào. Cho nên quý vị an tâm để quý vị sẽ biết thêm nhiều và quý vị sử dụng đeo những cái nữ trang mà quý vị yêu thích và những cái đá màu.
$1.188 cho chiếc nhẫn này. Cảm ơn em. Quý vị sẽ nhìn lại trên màn ảnh để cho quý vị sẽ thấy cái chiếc nhẫn này nó đẹp như thế nào nhé. Đó, đẹp chưa? Thành ra đây là một cái chiếc nhẫn mà quý vị sẽ yêu thích đó, dám bảo đảm quý vị luôn. Rồi, và bây giờ mời one more please. We are going next to the pinkish orange color of ruby light. Yeah. This is again, now I'm sorry I didn't bring the tweezers today. I forgot my bag. It got locked out. But this one is a beautiful piece. This one is again pinkish orange ruby light. You have to put in here. Yes. Because on the hand cannot see. Yeah. You can see now. All right. Yeah. Right. Like that. Yeah. All right. So it's pinkish orange. It's a beautiful cut stone. It's just for 3.38 carats, and you can see the stone, how beautiful it looks. It's very pretty, very beautifully made. And then I have to put it in hand just to show it like that. Probably like this. So you can put it like that. I mean, right now you have, I mean, you can put it on your hand, it would look like a ring. Yeah, but it's hard. They will rub. Yeah. They will rub. No worries. I can show it like this. So this angle, I think. Yeah. Probably. It's a beautiful piece. It's a pinkish orange ruby light, and it's only for $288. It's a piece which is very well made. Flawless 4A color. It's just for $288. Flawless and what color? Flawless and 4A color. Forest? Like 4A. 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 Oh, 4A. 4A, top of the line. 4A, right. Vâng, thưa quý vị, thì cái viên ruby light này đó, nó có cái màu pink rất là đẹp. Rồi nó nặng là 3 carat 38. Với cái giá tiền gửi đến quý vị only $288 mà thôi. Và cái này nó là 4A nha quý vị. 4A là 4A. Đó, người ta nó đọc dính liền vô. Đó, thì nó rất là đẹp nè quý vị. Qua màn ảnh quý vị đã thấy đẹp như vậy rồi. Thành ra bây giờ nó là cái rót thôi. Thành ra bây giờ cứ Bích Trâm cũng cầm lên tay để cho quý vị nhìn thấy. Mặc dù chiếu trên kia đã rõ hơn rồi. Nhưng mà rồi rớt. Đây, để cho quý vị có thể nhìn thấy. Can we put the stones on top of this and then probably move this out? It's hard. It's hard to focus. And try it this way. No, yeah. Okay. Like that. So probably we can focus on this. Em có thể để vào đây đó. Like that. Yeah. Right. So this is a pinkish orange ruby light, a beautiful color. Like she said, it's only for $288. Yeah. And moving on from this stone, we would be moving on to rubies now. Now this rubies which I'm about to show you, all of them come from rocks which we purchased at auctions. Yes. So we are not sure of the origin, because the mine, I mean, these are from the Royal Collection houses, so we cannot say which mines. They could be Burma, they could be, you know, Zambia, they could be from anywhere, but they're top of the line because we got from the royal houses. We bought the rock, and from there we made the the gemstones out of it. So presenting the first one, looks like a Burmese ruby. It's a beautiful Cabochon ruby. It is cut, it's 20 carats. The market price of such a good cut, such good color piece would be at least $20,000. $1,000 a carat. Wow. You can see let me just rotate it around a little bit. Yeah. And you can see how beautiful the color is. Yeah. See the pinkish red color? Yeah. That color usually is in Burmese ruby. And such a big piece is a rarity to find. And you can see the silkiness, the velvetiness of the stone. And you would realize from all sides is perfect. You can make it into a necklace centerpiece. Yes, yes. Or a ring. It's a beautiful piece. Yeah. 19.66 carat, only for $388. The market price should be $20,000. Ruby Cabochon, no treatment. 3888. Right. 3,000. Quý vị biết không, đây là một cái viên ruby mà collection ông đã, cái công ty này họ đã collection rất là nhiều năm. Sau những cái nguyên thủy một cục đá rồi họ mới cắt ra, rồi họ mới lấy được những cái viên như thế này. Mà trong đây cái viên này đó, họ được cắt ra, họ làm theo cái dạng Cabochon với 19.66 carat, và nó không qua bất kỳ một cái treatment nào hết.
Cho nên cái viên này đó với cái carat là 19 carat 66 ruby này đó là 3.888. Em trai 3.888 chứ không phải 2.000. 3.888. Vâng thưa quý vị, và cái viên này đó khi mà người ta collect được đó thì nó ở những cái đá nó collect được, công ty mà collect được đem về để mà làm nó có thể ở trên whole world. Nhưng mà cái màu sắc này khi người ta treatment, người ta thử đó, thì họ tin chắc rằng nó ở Burma bởi vì cái màu sắc và cái chất lượng của đá. Sau khi người ta thử nghiệm thì người ta biết được và là những cái là xuất phát từ đó. Cho nên ở đây cái viên này nó rất là đẹp quý vị nhé, với cái giá là 3.888 đô la và sẽ có certificate cho quý vị. Ok. The reason I said that we bought the rock at the collection is because sometimes we are, I mean, 90% times we are sure of the mines, which mine it belongs to. But these are, you know, this could be a lottery, but these are from old times, so they are top of the line, but really beautiful pieces. Đó thì cho nên ông nói là sau khi thử nghiệm thì đó thì có thể là họ đã tìm được từ lâu lắm rồi, bây giờ họ lấy ra để họ làm ra những cái nữ trang như thế này. Để làm những cái viên như thế này quý vị có thể làm thành nữ trang, bất kỳ cái kiểu nữ trang nào quý vị thích. Next one is a cut stone from the same lot. I mean from the same collection of roughs which we had. It's a natural ruby, no heat, no treat. It's a 9.42 carat piece. It's a beautifully cut stone which has got really good red color. If you can please focus on the stone. So it's a beautifully cut stone. Chiếu vào đây dùm chút nha. Rồi. Yeah. Right there, you can see the stone. It's very well cut, very well made. The luster is very pretty. It's awesome stone. It's 9.42. The table is big. The table is almost. They have the I think from this because we keep it in this. See, that's why we have to keep them here. That's what they have. It's a beautiful stone. It's cut very perfectly. It's flawless. It has got that Burmese luster going for it. The silkiness, the velvetiness. The pieces like this in the market are at least $10,000 to $12,000, and this one is just 1888. It's 9.42 carat natural ruby, no treatment at all. Vâng thưa quý vị, cái viên này đó nó là rất là đẹp luôn, với cái giá là 1.888 đô la, 9 carat 42 ruby, và không có qua bất kỳ một cái treatment nào hết, không qua bất kỳ một cái treatment nào hết. Và họ đã và cái màu này là màu pigeon blood, tức là màu máu bồ câu đó quý vị, đẹp lắm. Bởi vì cái viên này ở đây nè, mắt Bich nhìn ở đây, cái màu đúng là cái màu máu bồ câu, rất là đẹp lắm luôn đó quý vị. Đó, và cái giác cắt của nó đẹp tuyệt vời luôn. Khi mà Bich soi thử coi. Đúng rồi, đẹp lắm quý vị. It has got the silvery, velvety luster, which is very rare to find. Yep. Right. Right. Moving on to number 24. It's 11.47 carat natural ruby, pigeon blood color, very well made, very well cut. You can see right there. It has got really good luster in it. The stone has got really good luster in it completely. It's very well made. You can see the table is big. Usually they make the table smaller so that they can retain more color, but this stone had natural color, so we could make table bigger and allow the light to go through and have the luster shine through the stone. This one is again just 2388, no treatment. The major thing in these stones is that there is a lot of treatment in the market which is going around, and these stones which we have are not treated from the old mines. They're from old mines, hence there is no treatment at all in them, and they're very well made from our collections from the yesteryears. It's 11.47 carat ruby, 2388, natural ruby, no treatment, pigeon blood, and has got all the indications of it being from Burma mines. But since we bought the rocks at the collection, we cannot confirm that. But the looks, the luster, the velvety touch, it all indicates to it being a really natural Burma piece, a really natural ruby. It's a beautiful piece.
Yeah, vâng thưa quý vị, cái viên mà ruby mà quý vị nhìn thấy trên màn ảnh đó cũng là một cái viên ruby cũng rất là hiếm để có được cái màu như thế này. Thứ nhất là màu mẫu bồ câu, cái thứ hai nó cũng không qua bất kỳ một cái treatment nào cả, và nó nặng đến là 11.47 carats. Vâng thưa quý vị, ở đây đó Deep muốn giới thiệu đến quý vị cái gemstone mà nhất là ruby. Quý vị có thể nhìn thấy những cluster của nó. Một cái viên natural đó là khi quý vị nhìn vào đó là quý vị sẽ thấy được cái natural của nó. Những cái loại mà thí dụ man-made, những cái loại mà lấy đá bột mà ép ra đó thưa quý vị, thì mình nhìn cái sắc màu nó dài lắm, nó không có lóng lánh giống như những cái viên natural. Những cái viên natural như thế này nó lóng lánh một cách rất là đẹp, rất là tự nhiên. Với đó là lý do mà tại sao khi người ta cắt những cái viên ruby đó, người ta phải chọn những cái giác cắt làm sao để mà nó sẽ, cái ánh sáng nó sẽ chiếu vào, khi nó chiếu vào đó nó sẽ làm nổi bật được cái đẹp, cái màu sắc của cái viên ruby này. Vâng thưa quý vị, giá là 2.388 cho cái viên ruby này, đẹp lắm quý vị, 11 carat 47. Moving on to our next piece. Okay. This one is a brilliant cut ruby, 7.35 carats. Again, natural ruby, no treatment, no treatment at all. Beautiful, beautiful red color. It has got that velvet silky color in it. See, this is how it's well cut. You can see the flawless thing. Let me just clean it for a second. All right. Sorry about that. Now you can see the table, because it is from old rocks. We had to cut it in a way where we can make sure that the best of the piece comes out, the color retains, and the table opens up. So we made sure that the bottom is lighter, so you don't have to pay extra weight, and you can have the light go through. This is called facets. You see the cuts right here. This is the facet, and the center part is known as table. Oh, cut they call it facets, but the facet. But the facets, but the back of it. The back of it is known as girdle. They could say it a lighter. Lighter, like we cut the weight like this. The weight like that, and then that's why the light goes through. The light will go through. Light goes through. So I mean, like I said, we are planning on launching some courses to educate our viewers, so that they can actually have kind of knowledge to ascertain the stones by themselves. We would be preparing a curriculum, and if people are interested, we can teach them for a minimal fees how to see a gemstone, how to buy a gemstone. So if you would see, these things are known as facets. Those facets are these an old style, old cut facets, because the rough was old. It is from time, like a long time ago. So you have to make sure that you don't break the stone, at the same time make the beautiful piece out of it. So we cut this similar stone. Like this, see? Similarly like this. See? Similar like this. Right. Đó. This is still a newer rock. This is a newer rock. Em chiếu ở đây cái rock này nè, đó. Okay. So you see, this is a newer rock, right? And then from this you have to make sure, I mean, you can cut it in any which way, the color would not come out to be as good, as bright as this one. But even in this you have to make sure, for example, if you're cutting this area, like last time you identify for our viewers, right there, and here, and then there, right there. Let's take this area which you're talking about right here, right? Okay. If you have to cut this area, you have to make sure that you cut around it first, and then you take the piece out. So you're not wasting, but you actually have to cut through about 200 carats from there, from around here. Then the piece comes out. Then you have to see it from all angles and make sure how it goes. So it can go either around or anything, oval, anything. But you have to cut, and you have to make sure the table is bigger. If you want to give your buyers the best chance. If you want to make money for yourself, then you can cut it the bigger, thicker shapes, which is big ovals or big rounds, right? But we cut it in such a shape. That's why the girdle. The girdle we make it. I mean, the girdle we make it perfect. The culet we make it pointier, and then we make the table bigger. Wow, đó. Vâng thưa quý vị, ông cho quý vị Deep cho quý vị biết thêm một cái hiểu biết một tí xíu về gemstone, nhất là về ruby, bởi vì ông có Deep có một cái cục
đá ruby như thế này nè quý vị. Mình nhìn làm sao mình biết được đây là cục ruby, đúng không? Nhưng mà những cái người mà người ta chuyên về cái này, người ta nhìn là người ta biết ngay. Thì ở đây đó, muốn có được một cái viên ruby đẹp như thế này, thì bây giờ ở cả một cái cục như thế này, thì quý vị có thể nhìn thấy cái màu hồng này là màu hồng ruby rồi cái gì nữa, quý vị thấy không? Nhưng mà những cái ruby nó nằm độc một cục như vậy đó, nhưng mà không phải rằng là quý vị có thể là có được một cái viên như thế này ngay đâu. Ở đây là nó có những cái màu sắc này nó khác này nè quý vị có thể khi mà nhìn gần đó quý vị có thể nhìn thấy cái màu này nó bóng bóng hơn chút nè, ở dưới đây một điểm bóng bóng hơn chút nè, ở bên góc này có chỗ nó bóng bóng hơn nè. Thì có nghĩa rằng là ở đây ông nói rằng là muốn cắt để mà lấy cái này ra đó, thì ông phải cắt vô đó, phải ít ra phải 100 hoặc là hơn 100 carat, nó đi sâu vào để nó không bị đụng vào cái viên này. Bởi vì cái viên này bên trong á, nó có thể rằng là nó dài hay nó vuông hay nó dẹp mình không biết được. Thành ra khi người ta cắt, người ta phải cắt từ từ vô để người ta lấy cả một cái viên nó ra. Cho nên nhiều khi cả một cái cục như thế này đấy quý vị, coi là cả ngàn carat mới lấy ra được mấy chục viên thế này, không có dễ quý vị biết không? Đó lý do mà ông sẽ cho quý vị biết tại sao mà đá quý. Thứ nhất nó mắc, cái thứ hai là nó đẹp là nhờ cái màu sắc và nhờ cái người, khi mà người ta mình lấy ra, cái người thợ người ta làm nghề, người ta phải biết cách nó cắt để mà lấy cả cái viên đó ra, rồi người ta mới mài dũa thành như thế này đó. Cho nên đây cũng là một trong những cái mà khi mà quý vị mua sắm về gemstone đó, là quý vị đã biết được là tại sao mà gemstone nó mắc và tại sao nó có như thế này, chứ không phải là tự động mà treat màu mà nó ra, nó phải có tự màu của nó đã có rồi quý vị nhé. Cho nên nó có những cái á, mà đôi khi người ta treat màu đó, hoặc là ta qua heat là chỉ bởi vì sao những cái bệnh nó dơ thế này nè, người ta cắt ra, người ta không muốn waste nó, thì người ta phải bỏ với heat để làm gì? Để lấy những cái chất dơ đó ra và người ta làm lại, để mình có thì những cái đó đó về sau này nó sẽ dễ bị gọi là bị ràng hoặc là bị mất màu đi. Nhưng mà những cái mà như thế này, tức là những cái cục này nè, chút đây nè, đó mà lấy ra nó là nguyên thủy vậy đó quý vị. Đó, những cái chút nhỏ xíu này thôi nè, đó bên không này chút xíu này thôi là, nhưng mà nó sâu ở bên trong á thì mới lấy ra được một vài cái như thế này mà thôi. Đó, quý vị ha. Đó, cho nên cái mắc tiền ở đây á, cái viên này với cái giá là 1.488 đô la. Đó, cái viên mà quý vị đang thấy đó là 1.488 đô la, 7 carat 35, không qua bất kỳ một cái treatment nào hết. Thành ra mình mua bán với công ty gemstone này là quý vị thấy không, quý vị sẽ học hỏi được cũng rất nhiều. Cho nên khi nào quý vị đi mua ở đâu, quý vị nhớ được những cái này, quý vị cứ soi vô là quý vị sẽ thích lắm. Quý vị sẽ biết được rằng là người ta đã nói với mình những cái điều mà mình có thể học tập được, có đúng không? The next one I have is my personal favorite. It's a pigeon blood. Dark pigeon blood. Even dark pigeon blood color. Wow. The ruby, it's a cabochon. No, sorry, not cabochon. It's a cushion cut. Oh, cushion. It's a cushion cut piece. It's a beautiful piece. If you now you can see the color and the luster right there. The velvety luster and the color. The fire is coming through. Right now, it's set on this base, and even then you can see the fire which is going through it. You can see how beautifully it reflects the light. How beautifully it gives out the color. It is 10.43 natural ruby. Burmese indication. It's pigeon blood, dark pigeon blood color, only for 2188. In the market, you cannot find this color or this piece even for $30,000. I can tell you that. Wow. I mean, if you would go for the appraisal report, it would be minimum $20,000 minimum on this piece. It's a collector's item. Pigeon blood, dark, very well cut, 4A quality piece. Wow. Vâng thưa quý vị, đây là một cái viên, cũng là một cái viên ruby collection. Và nếu mà quý vị ra thị trường, quý vị tìm một cái viên giống y như vậy thì phải là từ 20.000 đô la trở lên. 10 carat 43 và không có qua bất kỳ một cái treatment nào hết. Và cái màu này đúng với màu gọi là màu máu bồ câu, một cái màu rất là đẹp quý vị ơi, cái màu đẹp lắm luôn á. Để với Trâm xem ha. Mà cái này là cushion cut, không qua bất kỳ một cái treatment nào hết. Để với Trâm soi nha.
Wow, the cut, beautiful cut. It's a beautiful Right. cut and They call it's checker dark cut. pigeon lit. Again, the facets are really good. The thing is, again, it's from old mines, so it's Yeah. a natural piece with such a dark color. You don't get dark colors with such natural pieces anymore. And the cut is to make it the perfect proportion it can to retain the beauty. When you have pieces such beautiful, we try to retain as much of stone as we can. Normally we go for the lighter shade, right? But in these kind of stones, you have to make sure So beautiful. the fire inside doesn't die. Most stones reflect light from outside. This stone has light inside. Yeah. The fire from within. And that's why it's cut in that shape, that manner, that you can make it a beautiful ring. Yeah. And the color would not go away. We didn't want to lighten the color. The color is the topmost attractive quality of this piece. Quý vị biết rằng là Deep muốn nhấn mạnh rằng là cái đẹp của cái viên stone này là color từ chính nó phát sáng, từ chính nó tự tỏa ra từ tận bên trong cái viên stone này, cái viên ruby này. Cho nên những cái mà cắt giác của nó đó, người ta phải lựa những cái cắt giác phù hợp để làm sao cái viên gemstone này nó có thể tỏa sáng một cách tuyệt vời. $2,188. Quý vị không có thể tìm cái thứ hai đâu. The market price is $2,188 em trai. Alright, now moving on, we have some really beautiful emeralds for our viewers. There you go. Natural emeralds coming up. It's an emerald cut, bottle green color. Beautiful emerald. Ooh, beautiful. It's beautiful. Right. It's 5.56 carats. Right. The price is just Cho chị cái 888. số 27 em. 27 cái emerald, cái viên emerald. Hình chữ nhật á. There we go. Oh, so beautiful. See? Beautiful, Even huh? the picture Yeah. you can see in. Yeah. Đẹp á. Nói đi. Come talk. Yeah. So the soft glow of this emerald is so pretty. It glows from inside. It has got that soft touch, the velvety touch going for it. The piece is cut to perfection. It has got a really big table where the light can come off it. You can set in a mounting, a pendant or a ring, and it can still glow with diamonds, without diamonds. It's a collectibles item. It's 5.56 carats. 888. The market value, the price value would be around at least $5,000 on this one. Wow, at least $5,000 on this one. Cái viên này đó quý vị là một cái viên cũng rất là đặc biệt của Emerald Zombia. Nếu mà quý vị ra thị trường để quý vị tìm thì cái viên này cũng ít ra cũng phải $5,000. Cái này là 5 carat 56 và nó natural, và những cái cluster của nó rất là đẹp. Nó không qua bất kỳ một cái treatment nào hết nha quý vị, bởi vì cái Zombia, Emerald Zombia nó không qua bất kỳ một cái treatment nào được hết. Nó không cho, tự chính nó không cho nghe quý vị. Đẹp quá, cái màu xanh rất là đều đặn. Và cái viên này quý vị có thể làm nhẫn nè, hoặc là quý vị có thể làm pendant nè. Đó, rất là đẹp luôn. Có những cái màu nó giống như kẹo á quý vị, mình nhìn nó giống như là kẹo kiến á. Khi mà quý vị ăn ở ngoài Huế nó có cái loại kẹo nó gọi là kẹo kiến đó, nhìn trong như kiến vậy đó, thì cái này nó đẹp như vậy đó quý vị, đẹp lắm. Rồi, với cái giá là $888. Quý vị, $888 nha quý vị. Wow, cái này đẹp quá đó, $888 quý vị nha. Cái này mình có thể làm một cái chiếc nhẫn nè, hoặc là mình làm cái pendant quý vị ha. Rồi quý vị để dành đó, xong rồi mai mốt quý vị tìm thấy có một cái cặp làm móng tay nó cùng vàng như thế này, mình lấy cặp đó mình làm móng tay nữa, thì rất là đẹp luôn, tuyệt vời luôn các bạn quý vị. Rồi, next one. Next one is a natural emerald. It's a pear shape. This piece, like I said, every piece is different and every piece has its own unique qualities. The quality of this piece is the fire it has, the luster it has. Oh, I think there you go. Okay, hold it right here. Right here.
All right. Now you can see it has natural inclusion patterns inside. Now those are known as natural inclusion, mineral inclusions. Every stone has, a few of them. Some of them are visible, some of them not. This one has so much fire because it's transparent from inside. It has dark green color all over, but still it's transparent. And we made sure to cut it light from the culet side, from the bottom, so that we can have the light go through, and hence you can see the mineral inclusions clearly. Its history, really millions of years, the rocks came together because of the lava, and then they formed differently, and they formed this beautiful piece. Wow. It is only $588. $588 cho cái viên này. Quý vị có thể nhìn thấy qua màn ảnh đó là cho quý vị nhìn thấy những cái natural thiên nhiên ở bên trong, những cái tì vết thiên nhiên của emerald, và tất cả những cái emerald đều có những cái natural tì vết như vậy nha quý vị, thì mới là real emerald. Còn nếu không á, thì sẽ làm ở trong phòng lab, hoặc là họ đi qua những cái treatment để mà lấy những cái inclusion đó ra. Thì giống như là Colombia đó, thì họ phải đi qua những cái heat treatment để họ lấy những cái lotion ra, nhưng mà cứ mỗi 10 năm quý vị phải làm lại đó, phải nhớ là như vậy. Nhưng mà Zambia, từ cái emerald của Zambia là nó natural như thế nào là như thế đó, và nó không chấp nhận bất kỳ một cái treatment nào cả, even color, even là heat, vậy từ chính nó không chấp nhận. Thành ra đó, thành ra cái viên Zambia bao giờ cái màu xanh nó cũng rất đẹp. Chung quanh đó quý vị có thể nhìn thấy cái màu xanh lá cây rất đẹp, rất là ngọt luôn. Mặc dù bên trong nó những cái natural illusion bên trong, nhưng mà cái đẹp của đó là bởi cái độ trong của cái viên đá, và nó tỏa sáng ra, nó là chiếu lấp lánh ra khi mà đi qua những ánh sáng. Remember the movie Jurassic Park, the first one? They found those the mosquitoes inside that amber, the real natural stone. It's the same thing. These are the gas, carbons engulfed from millions of years ago. Wow, vâng thưa quý vị, hàng gọi là triệu năm đó, thì những cái viên này đó là không phải gì mà quý vị đã có được đâu, hàng triệu năm trước đó quý vị. Cái này đó chỉ có những cái người mà là khi mà người ta tìm ra được đó, thì chỉ có những cái người mà giàu có người ta mới mua được những cái này để người ta đeo thôi đó nghe quý vị. Cho nên mấy ông vua đó là hay đeo những cái này lắm đó. Thank you. Now moving on to our next piece. It's a 6.64 natural emerald, beautiful oval. Again, it's cut to perfection so that you don't have to pay for the size. The size is of that of a 15 carat piece, or a 12 to 15 carat piece. The weight is just 6.64 because we cut it so light from the back. You can see the vivid green, the champagne green color, the bottle green color in it. You can see the beautiful luster, the light sparkling off, the bouncing off, the sparkle inside. It's a perfect piece for just $988. The retail value, if it's around $7,000 to $8,000 for this piece. Đó, quý vị thấy không? Với cái viên mà emerald này đó, nó nặng đến 6 carat 64, và cái đẹp của cái viên emerald khi qua ánh sáng này, quý vị có thấy nhìn thấy cái màu xanh đẹp chưa? Đến đây là nhìn đó, là quý vị nhìn thấy nó bị cái ánh sáng nó làm quý vị nhìn thấy nó có vẻ hơi nhạt, nhưng mà ở đây á, là quý vị mắt thường ở đây là bên ngoài là quý vị nhìn thấy cái màu xanh lá cây rất đẹp lắm luôn á. Và chắc chắn là quý vị sẽ có nhìn những cái natural inclusion bên trong, nhưng mà cái giác cắt của nó đó quý vị ơi, nó là một trong những cái giác cắt đẹp nhất để làm cho cái viên này nó có tỏa sáng ra như thế. Rồi cảm ơn em trai đó, để quý vị nhìn lại trên màn ảnh đó, nó tỏa sáng như vậy đó thưa quý vị. Thành ra đi nó rất là đẹp. Quý vị có thể làm nhận, quý vị có thể làm pendant, đều được rất là dễ dàng nha. Đó. The next piece is a natural cabochon, natural emerald cabochon, 20.70 carats. It's a beautiful bottle green color. The color of the piece, it's so dark. It is so desirable. It has got all the even tone, and yet it has got the glow from inside. It has got that luster, the fire. Once you wear it like this, you can see how much fire it would have. But for now, you can see the color, the really dark.
bottle green color, top of the line color with such a soft and beautiful glow. This whole 20 carat piece, nearly 21 carats piece, is only 1888. It is in the market. The price for this one is between $15,000 to $18,000. It's from a collection, and that's why even though it has such a beautiful color, such an even color all over, no inclusions, no visible inclusions, no scars, beautiful soft skin, and still it's just 1888. Natural emerald cabochon. You can see the light, like if you see it at the bottom, you can see the light emitting through it. That's how clean, that's how beautiful this piece is, and all the color is just the color, not the inclusions, but the colors inside, the web of the color made by nature. It's a piece, a marvel of nature. Rồi quý vị, I have one customer asked number 7. What is number 7? Let's see number 7 right number here. 7. Number 7. Right here. I think this should be number 7. Oh, number It's 7. Emerald. Emerald. Yeah. Number 7. Cái này là Emerald Zombia. Ồ đúng rồi. Okay, can you talk and then Sure, đó, đây, thưa quý vị, chị Vivian Nguyễn đã hỏi rằng là cái pendant Emerald số 7 đó là của nước nào, thì cái này là của Zombia đó quý vị. Rất đẹp, cái viên này đẹp lắm. Của Zombia, natural, thiên nhiên, không qua bất kỳ một cái treatment nào hết. Và cái giá cũng rất nhẹ nhàng thôi. Chỉ có là $888. More than 1 carat of diamond. Right. Rồi. Alright, now moving on to the piece number 30. It's a natural emerald cabochon piece. Like I said, it is bottle green color, very desirable color. The color of this stone is soft, even all over. It has got a soft glowy tone in it, and you can see in the bottom, you can see at the bottom the light shining through it, and see that light green light there. That shows how good of the color is there in the stone. The natural minerals, when they come along, it's very rare that it makes such an even tone color. Every stone has color either in the top or in the bottom. This one has color all around. You can see the natural color all around. This looks like jade. That's how good of a color this is. That's how deep and dark color this is. You can use diamonds and make a pendant right there, and you can use it as a necklace centerpiece like that. It would be a beautiful necklace centerpiece. The light inside is rare to find because there is no natural light in dark stones. But this stone had the soft, glowy soft, glowy hue from inside that you can still see the light, and you can focus right here. At the bottom you can see the light coming through the green reflection. Wow. Quý vị ơi, cái viên Emerald Zombia này đó là cái màu của nó rất đẹp, cái màu lá cây đẹp. Họ phải giữ nguyên như thế này, và họ làm theo cái dạng cabochon là bởi vì từ chính đó đó nó tỏa sáng ra ở trong cái viên đá đó quý vị. Nó có những cái tỏa sáng ra khi mà qua cái ánh đèn, qua cái ánh sáng. Và nhiều người họ nhìn họ tưởng là cẩm thạch, nhưng mà không, nó là emerald của Zombia. Cho nên cái màu đẹp vậy, cho nên họ phải giữ nguyên tràn cái miếng đá mà họ không muốn cắt gì hết trơn, họ chỉ đánh bóng lên thôi, để cho cái quý vị có thể nhìn thấy cái đẹp tuyệt vời của cái viên này nó như thế nào. Mà với cái viên này đó, quý vị có biết được rằng là 20 carat 70 là với cái giá gửi đến cho quý vị là $1.888. Quý vị cứ thử nghĩ đi, $1.888, nhưng mà nếu mà quý vị đi ra ngoài để mà collection với các tiệm khác là how much is outside? At least $18,000. Đó. Nếu mà quý vị mua mà bên ngoài đó thì chắc chắn cái này quý vị phải mua đến $18,000. Đó quý vị thấy không, cho nó đẹp quá, để Trâm lấy với Trâm coi ha. Rất là đẹp luôn đó quý vị. Cái viên này mà làm một cái pendant ha. Xong rồi chung quanh rồi quý vị để một vàng hoặc xoàn nhỏ nhỏ vừa thôi ha. Rồi đó, trời, cái viên này đẹp lắm luôn á. Cái màu xanh
màu xanh thẳm đẹp quá. This top or the bottom? That's the top. This is the top. This is the top. This could be the top too. I mean, it's a cabochon cut, but we can see either way. But this one is usually the top. I think they use the top. This is curved. Yeah. So this one looks better as a top. Yeah, just a beautiful green, huh? It is amazing green. Can't believe it. So why stone have this green? That's what I'm saying, that to find such a big stone with such even color, that's how rare it is. Yes. I mean, it's a beautiful piece. Anybody who buys it would be super lucky. We can give it an appraisal of 10,000 off the table, right off the table. Yes. It's a beautiful piece. Quý vị biết là những cái viên mà emerald như này đó, thì quý vị cũng được biết rằng là nó giống như là ruby, nó nguyên cả một cái tảng thế này. Rồi đến khi mà tìm được nó là mình phải cắt ra để mà chọn được một cái viên cho nó đẹp. Không phải dễ. Cả một cái cục đá về họ phải cắt cho khéo lắm nó mới lòi ra được những cái như này, rồi họ mới mài dũa. Cho nên đó lý do mà họ không muốn cắt gì hết trơn á. Hiếm khi mà tìm được cả nguyên một cái miếng to được như thế này, cho nên họ chỉ để như vậy, họ đánh bóng lên thôi, để họ giữ nguyên trạng được một cái miếng đá lớn. Làm quý vị biết mà một cái viên như vậy mà lớn mà emerald kiểu này á, rờ vô cũng cháy tay đó, cũng phải mười mấy ngàn, mà bây giờ ở đây gửi đến cho quý vị $1,888. Thank you. Thank you. Yeah. And now we have the last piece, last but not the least. This one is a natural pear-shaped emerald, a beautiful piece with really dark color and even better fire inside. The pear shape is to make sure that the ultimate color and the ultimate fire comes out of the stone. This is how you say it. They call it a palette full of colors. That's what you call it. It's a painter's stroke. You can see how beautiful it is made. That from tip to toe, it has got all the natural color, all the beautiful inclusions inside. It looks so sparkly. It has got such a sparkle that if you can imagine a fire going inside it, or a constellation shower inside it. That's how sparkly and that's how beautiful it is. It's 5.56 carats, only for $888. The market price is at least $7,000 to $8,000. The piece has such a good color, such a vibrant color. You can see right here. That's actually the color you would see once you set it in. This is how beautiful it is. And the facets are so pretty that you can see the light sparkling right off them, right, like bouncing off them without even doing anything else. Okay, I sure. answer to the customer right now. Please take your time. I can educate them. Yeah, so in the meanwhile, she is busy answering to the customers. I would like to add to the point that when the gemstones are formed, the process is that the minerals, they're compressed by the intense heat in the earth's core. At that time, different materials combine and they start to form different minerals composition, different chemical compositions, and that's when you get your sapphires, your diamond, your rubies, and all the different natural gemstones. The beauty of the gemstones is that unlike gold, their value would always go up, especially if you're investing in one-of-a-kind pieces which are rare to find, which are, you know, not anymore in mining. Like if people will mine for another 10 years, they might go extinct at all, right? So when you invest in these kind of gemstones, you're actually investing into the future. You're trying to make pieces for your generations to come, and that's why these pieces, when they're formed, their backstory is so beautiful. So they were under the core of Earth for millions of years before they cooled down, gelled together, and made the roughs. Then we started mining the roughs about 100, 150 years ago, probably 200 years ago. Before, they used to find big rocks and just lying there because the earth would spit them out. That's how much abundance there was under the earth. The earth would just spit those out, and people would make big carvings like Kohinoors, like the big diamonds, like the big sapphires and rubies around the world. But now, you won't even find small pieces, because you have to go deep into the earth to find the reserve. Yeah. Ms. Tram can take over now. Dạ, thấy quý vị có thể nhìn thấy được cái viên citrine này, cái viên emerald này quá đẹp. Cái viên này nó trong ghê chưa? Cái viên nó trong lắm quý vị ơi, nó trong đẹp ghê. Nhưng mà đương nhiên tất cả những cái viên emerald nào nó cũng đều có những cái natural thiên nhiên của nó ở trên đó hết. Nhưng mà cái viên này rất là đẹp.
rất là đẹp luôn thưa quý vị. Ở đây đó quý vị có thể nhìn thấy được cái natural thiên nhiên của nó nằm đó không? Qua ánh sáng là quý vị đã nhìn thấy rồi. Nhưng mà cái cấu tạo của nó ở cái này là bởi vì cái độ trong của nó, của cái viên đá này rất là đá già đó quý vị. Và cái đẹp là ở cái màu xanh này, cái màu xanh đúng với cái màu xanh emerald. Đó là lý do mà tại sao Deep muốn gửi đến cho quý vị hiểu biết thêm về cái emerald. Và khi quý vị sử dụng emerald hay bất kỳ những cái đá màu nào là quý vị sẽ biết được cái giá trị của nó. Và tất cả những quý vị nào có những cái thắc mắc thì có thể gọi cho Bích Trâm hay gọi thẳng đến cái số của Danny 626 922 4789, hoặc là cứ trên YouTube đó nói chuyện Bích Trâm sẽ trả lời, hoặc trên Facebook thì cái nói quý Trâm cũng sẽ trả lời ngay cho quý vị, không sao hết. Và quý vị cứ thắc mắc thì cứ việc hỏi mà thôi, không sao nha quý vị nhé. Và hôm nay là nãy giờ là Jeff đã cho quý vị biết tất cả những cái món nữ trang, và cũng cho quý vị biết thêm một cái hiểu biết về những cái đá quý nó như thế nào. Cái Bích Trâm nghĩ đây cũng là một cái cách hay để chúng ta có thể tự tin hơn khi chúng ta đi mua sắm những cái gemstone. Vì I told them that this is the best deal when you to people to talk about when you give them the idea experiences about the gemstones and then make them more independent, and then when they go to buy this gemstone, they're more and they confident. feel happy because they understand that. Right. They understand, and then they will know more about the value of the real stone. Or the stones they're buying, not only from us, from the market. Because if you don't like, it's about the makeup products. Every girl knows which is the best one, which will stick, which will not, right? Which is natural, which is not. Same thing in gemstones. You are investing your hard-earned money. You're supposed to enjoy it. Even if you're rich, it's money you earned the hard way, right? So we want to make sure that you know the diamonds you're buying, the gemstones you're buying. You know what to look into them. It's cut, clarity, color, carat weight, and all those different things, right? Like you have to know about it, how rare they are, and you know how much of a big deal it is to buy such stones. Thì đó, thì lúc này Đông Bích Trâm cũng nói như vậy, cho nên ông nói ông rất là happy khi mà chia sẻ với quý vị tất cả những hiểu biết đó. Cũng giống như là gemstone hay diamond the same, tức là we phải 4C, cut, color, clarity and carat. Đó, tức là cái độ nặng của nó thì rõ ràng thì cái đá quý cũng the same, đá màu the same. Đá quý trong đó có kim cương cái quý vị, nhưng mà tại vì cái này nó có màu nên đó mình gọi là đá màu. Cho nên là tất cả những cái gì và Jeff ngày hôm nay gửi đến cho quý vị và chia sẻ với quý vị, vì trong hy vọng rằng là quý vị sẽ có cái tự tin hơn khi quý vị mua sắm. Và cứ gọi cho cái số phone 626 922 4789. Và nếu quý vị có muốn hiểu biết thêm đó thì Bích Trâm nghĩ rằng một cái người con của Danny là gem&minerals sẽ có những cái lớp học để chỉ cho quý vị biết thêm về gemstone, và quý vị sẽ gọi là rất là thích thú. Rồi, cảm ơn quý vị rất là nhiều đã theo dõi chương trình Gemstone Factory với Jeff. Và Jenny sẽ trở lại với quý vị vào ngày thứ Sáu cũng từ 6 giờ rưỡi quý vị nhé, và theo dõi để vào mua sắm những cái điều quý vị yêu thích. Và xin chúc quý vị có một buổi tối thật là bình yên cùng với gia đình và người thân. Hẹn gặp lại quý vị lần tới vào thứ Sáu. You can say goodbye to thank you so much audience for watching. I thank you again. Stay safe, stay healthy, and thank you so much for watching with us, and make sure that you take advantage of these great deals. And again, remember, we're open for appraisal services as well. If anything at all you would need, you can contact her or the number on the screen. Thank you so much. Have a great day. Thank you. Xin kính chào quý vị. Thank you.